Thế tử điện hạ, ngài có định ở lại với nô gia không? Đêm nay là ngày chết của ngươi. Chỉ cần tên này chết, ta sẽ là hoàng hậu của Đại Thiên. Ngươi chưa chết. Mỹ nữ, ta đến đây. Hắn vừa ăn trộm, vừa la làng. Ta muốn xin Bắc Lương Vương làm chủ cho ta. Tránh đường, tránh đường. Chấm muốn thiên đao vạn trảm hắn. Thế tử điện hạ, tối nay cảnh đẹp thế này, ngài có định ở lại với nô gia không? Con hồ ly tinh nàng. Tối nay, bổn thế tử sẽ ăn thịt nàng. Thế tử điện hạ, đừng lo lắng quá. Đợi nô gia đi tắm rửa, rồi quay lại phục vụ ngài. Ninh thần, đêm nay là ngày chết của ngươi. Quả nhiên, xứng đáng là tỉ muội của công chúa. Thân thể tuyệt vời. Đêm nay, bổn thế tử sẽ cho nàng xem một trò chơi mới lạ. Bây giờ Bắc Lương Vương đang lâm bệnh nặng. Chỉ cần tên này chết, Sở Vương sẽ nhân cơ hội nắm quyền quân sự, thống lĩnh thiên hạ. Khi đó, ta sẽ là hoàng hậu của Đại Thiên. Ninh thần, người chưa chết. Không đúng. Ta chỉ chơi một trò chơi với diễn viên, sao lại muốn ta chết? Một đám phế vật. Có vậy cũng không giết được hắn. Phải để ta tự mình ra tay. Thế tử điện hạ, chắc ngài nghe nhầm rồi. Nô gia sao có thể bằng lòng để ngài chết? Vị cô nương này, ta không có tiền để làm phát tàu nhanh đâu. Thế tử điện hạ, ngài nói gì vậy? Quý vị đang xem trên kênh YouTube. Là nô gia không đủ đẹp sao? Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, nên điện hạ không thèm liếc nhìn nô gia. Và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Thế tử điện hạ, đến đây nào. Nam nhân nào có thể chịu được thử thách như vậy? Đến mức này rồi, chơi thoải mái rồi về. Mỹ nữ, ta đến đây. Ninh thần, ngươi thật to gan. Sao ngươi dám lừa gạt tỉ muội của bổn công chúa? Công chúa, Ninh thần thực sự muốn có ý đồ xấu với ta khi ta đang tắm. May mắn là công chúa đến kịp. Nếu không thì, Ninh thần, sao ngươi dám sàm sỡ tỉ muội của bổn công chúa? Các người là ai vậy? Không phải ta đang chơi trò cổ tích nhập vai sao? Đừng nói ngốc nữa, ta là công chúa Vĩnh Ninh đương triều, hôn thê của ngươi. Mỹ nữ, nghe ta giải thích được không? Giải thích gì nữa? Ngươi là thú đội lốt người. Ninh thần, ngươi nghĩ vì Bắc Lương Vương bệnh nặng sẽ không có người dám đối phó người đúng không? Cái gì, Bắc? Không phải đang chơi nhập vai sao? Ta đã xuyên không trở thành hôn phu của công chúa sao? Cái quái gì vậy? Mỹ nữ, cô sẽ không cố tình giăng bẫy để gài bẫy ta phải không? Công chúa điện hạ, hắn vừa ăn trộm vừa la làng. Hắn lại nói xấu ta. Tên cầm thú này đưa đến Bắc Lương Vương phủ. Ta muốn xin Bắc Lương Vương làm chủ cho ta. Mợ nó, những cô nương này trông không giống người tốt chút nào. Bắc Lương Vương sức khỏe không tốt, bị bệnh đã lâu. Nếu biết chuyện này, sợ là sẽ không chịu được. Khi đó, toàn bộ Đại Thiên sẽ chấn động và bất an. Có lý đó. Chi bằng, mỗi người hãy lùi một bước. Cứ coi như ta chưa từng đến đây. Cáo từ. Cáo từ, không được, không được. Dù không báo cho Bắc Lương Vương, ta cũng muốn nhờ Vương phi Bắc Lương chủ trì công đạo cho ta. Bằng không, ta sẽ chết ở đây. Ta không muốn sống như vậy. Ninh thần, vì ngươi có gan làm những việc bẩn thỉu này, ngươi nên biết hậu quả. Chuyện đã làm rồi, ngươi nên cho Hàn Yên một lời giải thích và cũng nên giải thích với bổn công chúa. Ngươi đâu, bắt lấy hắn.
Đưa đi cho ta. Ôi trời, các người định làm thật à? Đợi đã, ta sẽ tự đi. Vương gia, hiện tại trong triều đình đang có chuyển động ngầm. Tốt nhất ngài đừng xảy ra chuyện gì. Có chuyện gì thế? Bẩm vương phi, công chúa Vĩnh Ninh đã gây áp lực buộc thế tử đến đây để định tội. Công chúa điện hạ, đây là sao? Vương phi, đêm nay Ninh Thần lèn vào phủ thừa tướng, ức hiếp Hàn Yên, khinh nhục nữ tử, đã bị bổn công chúa bắt của tang. Xin vương phi làm chủ, xin vương phi chủ trì công đạo cho ta. Cuối cùng ta đã hiểu, đây là một âm mưu. Ninh Thần, người chưa chết. Vậy thì ta sẽ chơi với các cô. Thần nhi, có chuyện này không? Buông ra. Mẫu thân biết con mà. Con bị oan mà. Sao con phải lén lút? Đúng vậy, điện hạ không phải người như vậy. Công chúa điện hạ, mặc dù con trai ta nghịch ngợm nhưng không phải là người không chịu trách nhiệm. Theo ta, sự thật của vấn đề này vẫn cần được điều tra. Ý của vương phi là ta dùng sự trong sạch của mình để vu khống thế tử sao? Đúng vậy, con trai ta là thế tử Bắc Lương, thiếu gì nữ nhân, cần gì phải dùng thủ đoạn hèn hạ. Ôi trời, bà cô này nói câu thật mát lòng mát dạ, đúng là tuyệt vời. Vương phi nói vậy là sai rồi, chuyện xảy ra tối nay chính bổn công chúa nhìn thấy. Ngoài ra, Hàn Yên là con gái của thừa tướng đương triều, đâu cần phải lấy sự trong sạch của mình để vu khống. Này, mắt thấy tai nghe, nhưng chưa chắc là sự thật. Ta nói, cô ấy thèm muốn vẻ đẹp trai của ta, nên quyến rũ ta. Ai chẳng biết, ở Bắc Lương ngươi nổi tiếng là người có hành vi xấu. Ngươi nghĩ ta tin lời ngươi sao? Rõ ràng là ngươi thấy body ta ngon, muốn sàm sỡ ta. Chuyện này ta không thể cho qua dễ dàng như vậy. Vậy cô muốn gì? Phải xin lỗi trước mặt bệ hạ. Nếu không, ta sẽ tự thiêu chết trong phủ Bắc Lương Vương. Còn hơn là phải chịu nhục thế này. Ninh Thần, Ninh Thần, nếu ngươi không chết thì sao? Ta muốn xem một người bị thân bại danh liệt thì sẽ như thế nào. Vương phi, với tất cả sự kính trọng, ta, Giang Vĩnh Ninh, là muội muội của bệ hạ. Hơn nữa, ta sẽ không cho phép phu quân mình trở thành một con thú đội lốt người với vẻ ngoài bảnh bao. Ta muốn hủy hôn. Cái gì? Hủy hôn? Con trai ta là thế tử Bắc Lương, tương lai sẽ là Bắc Lương Vương. Nếu hủy hôn, làm sao thuyết phục được 5 vạn quân Bắc Lương của ta? Hủy hôn chỉ vì chưa điều tra kỹ càng mà cô quyết định vậy. Cô có ngốc không? Sao người dám mắng ta? Ta không ngu ngốc. Đúng, cô không ngu ngốc, nhưng bị người khác lợi dụng mà cô không biết. Này công chúa, nếu hủy hôn thì quá dễ cho hắn. Theo ta, nên bảo bệ hạ lấy lại binh quyền ở Bắc Lương. Đúng vậy. Lục Hàn Yên, ta hiểu rồi. Cô chỉ muốn binh quyền ở Bắc Lương, đúng không? Thế tử điện hạ đang nói gì? Ta không hiểu. Đừng giả vờ. Các cô thấy phụ vương ta bệnh trọng. Quân đội Bắc Lương hiện không còn người chỉ huy, nên thử mọi cách gài bẫy ta, để ta không thể kế thừa sức mạnh quân sự của Bắc Lương. Công chúa điện hạ, chẳng lẽ cô thấy vương gia của ta bệnh nặng, nên đến bắt nạt mẹ con chúng ta? Vương phi, ta không có ý này. Công chúa, sao phải giải thích với họ? Họ chỉ đang nghĩ về tương lai Đại Thiên. Nếu binh quyền của Bắc Lương được giao cho một người có hành vi xấu như vậy, sẽ là mối nguy cho Đại Thiên. Hỗn xược, vương gia của ta vẫn chưa chết, sao cô lại can thiệp vào chuyện Bắc Lương? Vậy thì xin vương phi hãy yêu cầu Bắc Lương Vương chủ trì đại cuộc. Cô Hàn Yên, quên chuyện này đi. Vương gia từ đầu sức khỏe không tốt, chúng ta đừng nên làm phiền. Công chúa, vương phi, ta chỉ muốn hủy bỏ hôn ước, không có ý định làm phiền đến vương gia. Công chúa điện hạ được đích thân bệ hạ ban hôn với con ta. Nếu công chúa muốn hủy hôn, hãy tự mình đi nói với bệ hạ. Mẫu thân, đừng giận mà. Nhi thần phong thái lịch lãm, tài mạo song toàn, chỉ là một công chúa không xứng với con. Yên tâm, con sẽ hủy hôn với cô ta. Ngươi nói gì? Ngươi dám hủy hôn với ta? Sao ta không thể hủy hôn với cô? Ta là công chúa, chỉ có ta hủy hôn, ngươi không được. Công chúa thì sao hả? Cuộc hôn nhân của con với công chúa là do bệ hạ ban. Đừng có bốc đồng như thế. Không được sao? Vậy ta nên làm gì bây giờ? Có một cách. Ta sợ ngươi không dám. Có gì mà không dám? Vậy thì 3 ngày sau sẽ có cuộc săn chào thu. Nếu ngươi có thể giành được top 3 trong cuộc thi, nhận được sự ưu ái của bệ hạ, thì cũng không cần hủy hôn. Chỉ là một cuộc săn chào thu, chưa làm khó được bổn thế tử. Đừng nói là top 3, ta thừa sức để giành vị trí đầu tiên. Điện hạ, đừng bốc đồng. Những người tham gia cuộc thi đều là những thiên tài. Ngoài ra còn có hoàng tử Hung Nô. Đó được biết đến là một người tài năng vô song. Lợi hại vậy sao? Sao nào, ngươi sợ? Ta khuyên ngươi, tốt hơn là nên từ bỏ binh quyền Bắc Lương.
Đừng làm mất mặt bệ hạ, mất mặt đại thiên. Rốt cuộc, chẳng phải cô ở đây vì binh quyền Bắc Lương sao? Quên đi, đợi khi ta giành được vị trí đầu tiên, ta sẽ bịt cái miệng của cô lại. Dựa vào ngươi. Không tin sao? Vậy thì hãy đặt cược. Nếu ta không giành được vị trí đầu tiên, ta sẽ tự động từ bỏ quyền thừa kế binh quyền Bắc Lương và vào cung làm thái giám. Không được, ta không đồng ý. Nếu còn là thái giám, Ninh gia chúng ta sẽ tuyệt hậu. Điện hạ, xin đừng bốc đồng. Hàn Yên, hay là quên đi. Ta chỉ muốn hủy hôn. Làm vậy, có phải hơi quá rồi không? Vương phi Bắc Lương nổi tiếng là người bảo vệ con trai. Bây giờ chúng ta không còn cách nào khác để tìm kiếm công lý. Trường hợp xấu nhất là chờ hắn thua cuộc, để hắn cầu xin công chúa tha cho hắn một lần, còn hơn là bị mất mặt vào lúc này. Được, ta đặt cược. Ninh thần, nếu ngươi có thể giành được vị trí đầu tiên, bổn công chúa hứa sẽ hủy hôn với ngươi. Ấy không, ta đã thay đổi chủ ý. Nếu ta có thể giành được vị trí đầu tiên, cô sẽ là nha hoàn riêng của ta, mang trà cho ta, rót nước và sưởi ấm giường. Dù sao, ta cũng là người hiện đại có 2 bằng tiến sĩ, cho dù là thiên tài cỡ nào cũng không thắng được khoa học. Ta sẽ là nha hoàn riêng của ngươi. Ngươi đang mơ à? Công chúa, dù sao thì hắn cũng không thắng được. Đợi đến lúc hắn thua, công chúa có thể làm nhục hắn nhiều hơn. Vậy cũng được. Nếu ngươi thua, bổn công chúa sẽ đích thân tịnh thân cho người. Chỉ cần Ninh thần bị Vĩnh Ninh làm nhục là được. Sở vương có thể nhân cơ hội này để chiếm lấy binh quyền của Bắc Lương. Ninh nhi, con thật lố bịch. Người thành thái giám, ta sẽ phải giải thích với liệt tổ liệt tông Ninh gia thế nào. Đừng lo, vì con dám cá cược, con có niềm tin tuyệt đối. Nhóc con, quên đi, ta phải đi tìm thái y đến xem bệnh cho cha con. Có lẽ vẫn còn cơ hội. Cuộc sống của nguyên chủ này sướng thật. Ngay cả nha hoàn cũng trông rất xinh đẹp. Điện hạ, vì sao lại muốn đánh cược với công chúa? Nếu người thành thái giám, Thanh Thanh nên làm gì? Thanh Thanh phải không? Phải có niềm tin vào ta chứ. Thực ra, trước giờ, ta vẫn luôn ẩn giấu. Nhưng điện hạ, đã lâu lắm rồi điện hạ không gánh vác việc gì trên vai từ khi còn nhỏ. Ngay cả ta cũng không đánh lại. Ai nói, hôm nay bổn thế tử sẽ cho cô xem. Điện hạ. Điện hạ, có sao không? Này, đừng qua đây. Xin lỗi, điện hạ. Tất cả là do ta sinh ra đã có quá nhiều sức mạnh. Nếu không, Thanh Thanh đã có thể phục vụ ngài. Không trách cô. Vừa rồi ta quá phấn khích nên không để ý. Ai, tên nào vậy? Điện hạ đừng sợ. Hắn là Chu Chấn Thiên, cao thủ số 2 thiên hạ, đến để bảo vệ điện hạ. Cô bảo đây là cao thủ số 2 thiên hạ. Cô bảo đây là cao thủ số 2 thiên hạ. Thuộc hạ Chu Chấn Thiên bái kiến chủ nhân. Điện hạ, Chu thống lĩnh không chỉ là cao thủ, còn giỏi về kỹ năng độn thổ, lục nghệ bát quái, là vương gia sắp xếp đó. Điện hạ yên tâm, chỉ cần có ta, từ giờ trở đi sẽ không ai làm tổn thương ngài dù chỉ một sợi tóc. Thế khi ta ở nhà Lục gia, ngươi ở đâu? Thuộc hạ, lúc đó, thuộc hạ đang chuẩn bị tiếp quản nhiệm vụ. Được, cảm ơn ngươi. Là trách nhiệm của thuộc hạ, điện hạ không cần khách sáo. Ngươi, ta. Quên đi, ngươi nói cho ta biết, cha ta mắc bệnh gì? Tên bệnh của vương gia bị phong giật co cứng, trên đời không có thuốc chữa, sợ là không còn nhiều thời gian nữa. Đó không phải là bệnh uốn ván sao? Cũng đúng, thời điểm này penicillin chưa được phát triển. Uốn ván thực sự là một căn bệnh nan y. Điện hạ, sao chúng ta không chạy trốn? Đợi đến khi kế vị Bắc Lương Vương, chúng ta quay lại quyết đấu với chúng. Nhìn cái dáng vẻ của người xem, ta có thể chữa khỏi bệnh cho cha ta. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Chuyện đó bắt đầu từ bây giờ. Không có lệnh của ta, không ai được phép làm phiền ta. Ta muốn bế quan. Hỏng rồi, điện hạ hoàn toàn bỏ cuộc rồi. Nếu không, chúng ta cùng nghiên cứu cách để đưa điện hạ chạy trốn. Chạy trốn.
Ta hiểu rồi. Chiếc đồng hồ này cho phép ta xuyên không theo ý muốn. Nếu đã như vậy, ta sẽ cho các ngươi một bất ngờ lớn. Ông chủ, ông có gom hàng không? Tuổi trẻ, ta đã sống và hoạt động trên phố cổ An Khê trong 40 năm. Ta thành lập cửa hàng chuyên về bảo vật. Chỉ sợ không có hàng tốt thôi. Vậy thì, xin mời ông chủ xem giúp ta. Cái này, cách thức và mẫu vân trang trí này rất tinh tế. Phỉ thúy hoàng gia. Cái này, cậu nhất định phải bán cho ta. Nó có giá bao nhiêu? Tôi sẵn sàng đưa ra con số này. Chỉ 50.000 tệ là quá ít. Cậu sai rồi. Ta nói là 500 vạn. 500 vạn. Cha ơi, không ngờ một miếng mặt dây chuyền ngọc bích mà hoàng tử Bắc Lương nhặt được lại có giá 500 vạn. Giờ ta phát tài rồi. Ông chủ, thành giao. Nếu tương lai còn bảo vật, nhớ đến tìm lão phu. Bảo mật tuyệt đối, cậu sẽ hài lòng. Được, dễ thôi, lần sau lại đến. Có 500 vạn rồi. Tiên sinh, cà phê của anh, cô nói xem, mẫu nào quyến rũ nhất? Tiên sinh, mẫu xe này là mẫu nhất trong cửa hàng, nó là phiên bản giới hạn. Chỉ là giá. Cứ quẹt đi. Cảm ơn tiên sinh. Hôm nay là chào thu. Thời gian hơi vội, hy vọng vẫn kịp. Điện hạ, không hay rồi. Vương gia sắp chết, nhanh gặp vương gia lần cuối. Hoàng sợ cái gì? Ta nói rồi, ta chữa được. Thuốc này sẽ giúp sống lại. Có hướng dẫn sử dụng, ngươi cho cha ta uống. Ta phải đến lễ hội chào thu, về rồi gặp cha ta sau. Đừng ngẩn ra nữa, đi nhanh. Chuẩn bị ngựa. Ngay cả việc giết hắn cũng không làm được. Ta cần các ngươi làm gì? Vương gia bình tĩnh, rõ ràng là ta phái sát thủ tới ám sát Ninh Thần. Thi thể vẫn còn trong giếng khô. Vậy, ngươi nói cho ta biết, tại sao Ninh Thần còn ở Bắc Lương nhảy nhót? Vương gia, đó là một đêm tối và đầy gió. Hung thủ có thể đã giết nhầm người, gần như phá hỏng kế hoạch của ta rồi. Vương gia bình tĩnh, hay là ta phái thêm một sát thủ đi giết Ninh Thần nhé. Không tin lần này Ninh Thần vận may có thể tốt như vậy. Yên Nhi cuối cùng đã dụ được Ninh Thần ra ngoài. Phủ hoàng tử Bắc Lương hiện được canh gác nghiêm ngặt. Người muốn đến đó chết sao? Vậy phải làm gì tiếp theo? Cha yên tâm. Mặc dù lần này không diệt được Ninh Thần, nhưng còn cũng để cho Ninh Thần phế vật đó cá cược với Vĩnh Ninh công chúa. Tham gia lễ hội chào thu, đây là cơ hội. À, đúng vậy. Bây giờ Bắc Lương vương lâm bệnh nặng, Ninh Thần là con trai duy nhất. Nếu hắn chết trong lúc đi săn sẽ mất hết mặt mũi, mất hết uy tín. Đến lúc đó, vương gia ngài sẽ có thể tiếp quản binh quyền này như một điều đương nhiên. Hãy tiếp tục, cứ làm vậy đi, đừng làm ta thất vọng nữa. Vương gia yên tâm, vì sự nghiệp vĩ đại của ngài, Ninh Thần chắc chắn sẽ thân bại danh liệt. Bệ hạ, việc luyện tập lần này có tầm quan trọng lớn, nếu không được thì để thần chiến đấu. Hiện tại chưa cần thiết. Người để mắt giúp chấm đến Sở Vương. Sở Vương gần đây có động tĩnh gì không? Sở Vương dạo gần đây không có gì bất thường. Chính tại nơi này, kể từ khi hắn bỏ lỡ ngai vàng, hắn luôn mang hận trong lòng. Nếu không có Bắc Lương Vương, sợ hắn đã hành động lâu rồi. Đúng rồi, tình trạng của Bắc Lương Vương thế nào rồi? Tình trạng của Bắc Lương Vương càng nghiêm trọng. Bắc Lương Vương mắc bệnh nan y. Bắc Lương Vương sợ rằng sẽ không qua hôm nay. Bắc Lương Vương chết đi, đội quân 50 vạn không có chỉ huy. Nghe nói ông ta còn một đứa con trai. Đúng. Nhưng thế tử Bắc Lương, nghe nói hắn chỉ là một công tử bành bạo. Hắn còn đe dọa vượt mặt các anh hùng khác và chiếm ngôi đầu. Không biết tốt xấu, một gã bành bao ngu dốt và thiếu hiểu biết lại tuyên bố giành ngôi đầu. Bắc Lương Vương là anh cả của Đại Thiên, dũng mãnh và mưu lược vô song. Đáng tiếc hổ phụ không sinh hổ tử. Để được Bắc Lương Vương ủng hộ, chấm không ngần ngại gả công chúa Vĩnh Ninh cho thế tử của hắn. Không ngờ tên thế tử này lại vô dụng đến thế. Thuộc hạ cũng nghe nói Vĩnh Ninh công chúa cùng Ninh Thần đánh cược. Nếu Ninh Thần thua sẽ phải vào cung làm thái giám. Làm tốt lắm. Chấm nghĩ đến Bắc Lương Vương, sao lại có thể sinh ra một đứa con như vậy. Chấm rất tức giận. Đợi chấm tận mắt thấy, chấm nhất định phải dạy cho hắn một bài học. Tránh đường.
Mỹ nữ, ta nói đây là hiểu lầm. Cô có tin không? To gan, kẻ nào dám mạo phạm bệ hạ? Bệ hạ. Là vậy, ta đến lễ hội chào thu, ta sẽ quay lại sau. Xin lỗi, xin lỗi. Dừng lại, hắn ta là ai? Chấm chưa bao giờ bị đối xử như vậy. Bệ hạ, người ổn chứ? Người vừa rồi chính là thế tử của Bắc Lương Vương. Thật là vô lý. Chấm không tìm hắn, hắn lại tự mình giao đến tận cửa. Truyền lệnh của chấm, phái tứ đại hộ vệ Long Thành đến bắt giữ hắn. Chấm muốn thiên đao vạn trảm hắn. Dạ. Lão đại, hắn cưỡi cái quái gì vậy? Chạy nhanh quá, chúng ta cũng không đuổi kịp. Ngươi hỏi, ta biết hỏi ai. Người đâu? Bệ hạ, thuộc hạ không biết hắn đang cưỡi gì. Nhanh lắm, không thể bắt kịp. Cái gì? Tứ đại hộ vệ Long Thanh khinh công vô địch thiên hạ. Ngay cả ngựa tốt nhất cũng không đuổi kịp. Giờ ngươi lại không thấy bóng dáng của Ninh Thần. Chấm cũng không ngờ anh chàng này. Chẳng trách hắn đến tham gia lễ săn bắn. Hấp dẫn đó. Tất cả những người tham gia đều có mặt, nhưng ta nghe nói sứ giả nước ngoài có một số khả năng đặc biệt. Liệu đại thiên ta có thắng được không? Công chúa xin hãy yên tâm. Người thấy không? Hắn tên là Vương Bảo. Hắn là một võ sĩ. Kỹ năng võ thuật của hắn không hề thua kém hoàng tử Hung Đô. Chắc chắn sẽ thắng. Từ lâu đã nghe công chúa điện hạ là một mỹ nữ tuyệt thế. Tại hạ Vương Bảo, hôm nay nhất định sẽ giành chức vô địch, giành lấy nụ cười của công chúa. Hãy nói sau khi người thắng. Vương phi, nghe tin Bắc Lương Vương bị bệnh nặng. Không biết tình hình bây giờ thế nào? Sở Vương gia, theo ta thấy, vị Bắc Lương Vương này có lẽ đã không còn cảm giác thèm ăn nữa. Vương gia của ta vẫn khỏe mạnh. Thừa tướng và Sở Vương không cần lo lắng. Thế thì tốt rồi. Nghe nói Ninh Thế Tử cũng tới tham gia cuộc đi săn này. Đao kiếm vô tình. Vương phi, người không sợ Bắc Lương Vương tuyệt hậu sao? Ai cũng biết Bắc Lương Vương võ công cái thế. Ta đoán vị thế tử này cũng dũng cảm và bất khả chiến bại. Ta chỉ không biết tại sao hắn không bước ra chào hỏi mọi người. Con trai ta đang trên đường đến đây. Ta nghĩ hắn quá sợ hãi nên không dám đến. Không đến càng tốt. Đến chỉ càng làm mất mặt đại thiên chúng ta. Được rồi, hắn có đến hay không đến cũng chẳng khác gì. Ai nói vậy? Điện hạ ta nhất định sẽ tới. Thiên hạ này không ai không biết hắn là tên vô dụng không làm được gì. Nếu việc này làm tổn hại đến uy tín của đại thiên trong cuộc săn chào thu này, Bắc Lương Vương có đủ khả năng gánh tội không? Không đến lượt người khác ra lệnh cho ta và ngươi làm gì ở Bắc Lương Vương. Ninh Thần, không ngờ ngươi thực sự dám đến. Có gì không dám, chỉ là một chú hề. Đến thì sao chứ? Hôm nay ta sẽ chà đạp tên tiểu tử này dưới chân. Cưới công chúa. Dựa vào ngươi, đòi cưới công chúa. Ngươi làm ta cười chết mất. Ninh Thần, ngươi ghen tị vì có người theo đuổi ta sao? Ta nói cho ngươi, ta không thích hắn, càng không thích ngươi. Vậy thì tốt rồi. Xin đừng thích ta, xin cô đấy. Vương Bảo, sao ngươi lại thành chó săn của hắn thế? Xem lúc lên võ đài, ngươi còn kiêu ngạo như vậy không? Hỗn xược, con trai ta là thế tử Bắc Lương đã bị xúc phạm đến mức không thể chịu được. Ngươi vừa xúc phạm Bắc Lương, cẩn thận cái đầu của ngươi. Hắn là thế tử, có khi còn không giữ được vị trí của mình. Nếu Bắc Lương Vương chết, Bắc Lương không có người lãnh đạo. Một người phóng túng như hắn không thể kiểm soát được một quân đội lớn 50 vạn đâu. Nói hay lắm. Vương phi, tại sao phải tự mình vất vả như vậy? Tại sao cô không để Bắc Lương này cho bản vương phụ trách? Suy nghĩ viển vông. Ngươi muốn lấy binh quyền Bắc Lương, xem ngươi có khả năng này không? Vương phi, ngươi vẫn nên lo lắng xem thế tử của ngươi có kiểm soát được con ngựa này không? Thế tử điện hạ, đến con ngựa cũng không cưỡi được phải không? Mở mắt chó của các ngươi và nhìn kỹ. Đây chính là thú cưỡi của ta. Ninh Thần, cục sắt này ngươi lấy ở đâu ra? Mang ra đây khoe. Người mất trí rồi à? Ninh Thần, nếu người xin lỗi ta và Hàn Yên ở đây, ta có thể vì Bắc Lương Vương không đề cập đến đặt cược, chỉ hủy hôn với người thôi. Cô không cần làm vậy, ta lo. Khi ta giành được vị trí đầu tiên, cô sẽ phải làm nha hoàn cho ta. Ngươi thật vô vọng. Đợi vào cung làm thái giám đi. Ninh Thần to gan, sao ngươi dám báng bổ công chúa? Cho dù ngươi là thế tử Bắc Lương cũng không thể tha. Bệ hạ giá đáo.
Tham kiến bệ hạ. Miễn lễ. Tạ bệ hạ. Giờ mới nhìn kỹ, nữ đế này đúng là siêu siêu phẩm. Bờ môi cũng thật mềm mại. Ninh Thần to gan, không chỉ làm nhục công chúa, còn dám nhìn thẳng bệ hạ. Bệ hạ, xin hãy kết án Ninh Thần, chứng tỏ thiên uy. Cái rắm. Sự ngưỡng mộ của ta đối với bệ hạ như dòng sông vô tận, nên ta mới nhìn bệ hạ. Người thậm chí không dám nhìn thẳng. Người đang giấu điều gì? Ngươi, miệng lưỡi sắc bén đó, có vẻ như ngươi chỉ biết nói đỡ thế thôi à. Ninh Thần, đây là thú cưỡi của ngươi để tham gia cuộc thi. Không sai, đây là thú cưỡi của ta. Tên là mô tô bay, nhanh như một cơn gió, ngày đi ngàn dặm, không bao giờ mệt. Cái cục sắt này đòi đi ngàn dặm mỗi ngày. Con ngựa cò không sừng của ta chỉ đi được 800 dặm. Sao người không nói có thể bay lên trời, chịu xuống đất? Ninh Thần, thực sự như những gì người nói chứ? Hoàn toàn thật. Bệ hạ, Ninh Thần lừa dối bệ hạ, nói toàn lời vô nghĩa. Một người kiêu ngạo như thế này không thể kiểm soát được đội quân 50 vạn quân của Bắc Lương. Xin bệ hạ hãy tiêu diệt hắn, giao Sở Vương ra phụ trách. Bản vương nguyện vì bệ hạ phân ưu. Lục Lương Nhân, ngươi và Sở Vương thật sự rất trung thành. Vì Đại Thiên, bản vương tất nhiên nên gánh trách nhiệm này. Vấn đề này sẽ được thảo luận lại. Bản vương đã tập hợp nhiều cận thần. Bây giờ tất cả những gì ta cần là Bắc Lương. Nếu mọi thứ trở nên tốt đẹp, bản vương chính là Kiều Vũ Chí Tôn. Ninh Thần, nghe nói ngươi cùng Vĩnh Ninh công chúa cá cược. Nếu thua thì phải vào cung làm thái giám. Bệ hạ bình tĩnh, công chúa không có lỗi. Công chúa điện hạ xinh đẹp thơm tho, có đủ năng lực hành vi. Ninh Thần từ đầu đã không xứng đáng. Xin bệ hạ hủy bỏ hôn ước giữa Ninh Thần và công chúa, ban hôn công chúa cho ta. Ngươi, ta không kết hôn với ai. Chấm nghĩ có hủy hôn hay không, vẫn cần xem cách Ninh Thần thể hiện lần này. Nếu ngươi giành hạng nhất, mọi chuyện đều tốt. Nếu không, đừng nghĩ mọi việc đơn giản thế. Đang chiếm lợi thế, sao có thể chấp nhận chuyện kết thúc như vậy? Có cảm giác như nữ đế muốn báo thù riêng. Bệ hạ nói không sai. Theo ta, nếu Ninh Thần không giành được giải nhất, xóa bỏ địa vị của hắn, lưu đày đến biên giới. Bệ hạ, cuộc thi săn chảo thu không chỉ có hung đô và ngoại bang khác tham gia. Ninh Thần xúc phạm đến thiên uy, hình phạt phải được gia tăng. Sau khi bị trừng phạt, nên cắt cả hai tay. Không phải chứ? Ôi trời, ngươi còn ác độc hơn nữa. Vô lý, vương gia ta vẫn còn sống. Bắc Lương Vương còn sống thì sao? Lý Khai Đài, Xích Tiêu, Tiêu Hồng tham khiến nữ đế bệ hạ. Xong rồi, có vẻ như họ đã chuẩn bị. Mẫu thần yên tâm, cứ giao cho con. Ban đầu ta còn tưởng sẽ phải vất vả, nhưng Đại Thiên lại phái đến một gã công tử bột của Bắc Lương Vương. Không còn nghi ngờ, hung nô các người thật ngông cuồng. Người nghĩ Đại Thiên ta không có sai sao? Xích Tiêu, đừng hỗn xược. Đừng quên 10 năm trước, hung nô các người đã bị Bắc Lương Vương đánh đuổi và phải van xin tha liên tục. Đáng tiếc, vương gia đó sắp chết. Thế hệ thứ hai có thể làm gì? Bản vương đã mang cả ngựa thần kiệu vĩ về, thậm chí còn hoàng tử hung nô còn mang cả ngựa hoàng gia về. Nghe đồn, đây là thần mã số 1 thiên hạ, nhanh như gió, ngày đi ngàn dặm, còn tốt hơn ngựa quý của ta. Ngựa thần là cái gì? Khác gì cá hồi tôm thối. Cha ta có thể hạ gục ngươi, bổn thái tử cũng có thể đánh người quỳ gối. Tâm phục khẩu phục. Được, hung nô sẽ cạnh tranh với ngươi. Nếu ngươi thua, cắt ngàn dặm đất. Ngươi dám? Có gì không dám? Ninh Thần, ngươi có biết mình đang nói gì không? Ninh Thần, ngươi điên rồi. Nếu ngươi thua, đất nước sẽ mất ngàn dặm. Ngươi có đủ khả năng gánh tội này không? Ninh Nhi đừng bốc đồng. Họ còn đem của ngựa thần kiệu vĩ về. Cái gì mà ngựa thần chứ? Sợ là sẽ phải hít khỏi con mô tô bay của ta. Ngươi nghĩ ngươi là ai? Dám so với ngựa thần kiệu vĩ của bản vương? Hoàng tử Xích Tiêu không biết rồi. Ngựa của thế tử chúng ta, ngày có thể đi ngàn dặm không biết mệt. Con ngựa thần kiệu vĩ của ngươi là cái mặt muối. Ai cũng biết là khoe khoang. Hãy nói cho bản vương biết, ngươi có dám cược không? Vì ngươi muốn chết. Vậy ta sẽ cá cược với ngươi. Ninh Thần, ngươi cho rằng ngươi là ai? Đây là cắt đất ngàn dặm. Ngươi có đủ tư cách gì để đặt cược? Đúng vậy, Ninh Thần, ngươi chỉ là tên phế vật. Ngươi muốn chết. Sao ngươi lại lấy Giang Sơn Đại Thiên cược? Cô cút ra khỏi đây, ta thực sự dám cược. Tất nhiên ta có chủ ý. Bệ hạ, Ninh Thần thật kiêu ngạo, lấy cả Giang Sơn Đại Thiên. Theo ta, hắn nên bị bắt ngay tại chỗ. Sau đó, xử toàn bộ Ninh gia bằng vũ lực. Sở Vương bình tĩnh. Ninh Thần, chấm hỏi ngươi, chuyện này không phải chuyện nhỏ. Ngươi thực sự có niềm tin sao? Bệ hạ, ngươi dám tin ta dám chiến thắng. Ngươi thắng,
Ngươi thắng bằng cái gì? Bệ hạ vẫn chưa lên tiếng. Ngươi nghĩ ngươi có thể thay thế bệ hạ? Được rồi, chấm đồng ý vụ cá cược này. Bệ hạ, thực lực giữa hai bên có sự chênh lệch rất lớn, không được coi thường quốc gia đại sự. Ninh Thần, ngươi đã mê hoặc hoàng đế của ta sao? Ngươi có biết mình đã gây ra rắc rối gì không? Công chúa, Ninh Thần muốn chết. Sao phải thuyết phục hắn? Chỉ là một con ngựa, bổn thế tử không coi vào mắt. Ngươi quả thực là một đứa con phá gia chi tử. Bản vương muốn xem con ngựa của ngươi là loại bảo mã gì mà ngươi ngông cuồng vậy. Thứ này có thể dễ dàng đánh bại ngươi. Thứ đáng chết, ngươi đang xúc phạm bản vương. Chỉ dựa vào đống sắt này, ngươi lấy đầu mình để thắng sao? Ngươi đúng rồi, chính là lấy đầu của ngươi. Sao nào, không phục? Nếu không phục thì tăng cược. Đừng cắt ngàn dặm đất nữa. Thua, nhượng lãnh thổ trải dài 3.000 dặm, dám không? Cái tên giá gia chi tử này, ngươi điên à? 3.000 dặm, ngươi có biết là gì không? Nếu lãnh thổ bị cắt 3.000 dặm, vậy thì Giang Sơn Đại Thiên không còn là Đại Thiên nữa. Tiếp theo là sự xâm lấn của các nước. Phá hủy đất nước sẽ không còn xa. Ninh Thần, ta tưởng ngươi chỉ là người dốt nát. Không ngờ, ngươi còn liều lĩnh nữa. Bệ hạ không được đồng ý với hắn. Ninh Thần, ngươi có biết mình đang nói gì không? Tất nhiên, nếu ta thua, theo ý của bệ hạ. Được, chấm đồng ý với ngươi. Nhưng nếu ngươi thua, Ninh Thần, ngươi sẽ bị xử tử lăng trì. Ngươi có dám không? Chuyện quốc gia đại sự, ta đâu nói đùa, ta chấp nhận. Không thể được. Bệ hạ, con ta chỉ nói nhảm thôi. Xin bệ hạ thu hồi lệnh. Chấm tin vào Ninh Thần. Giang Minh Nguyệt, Giang Minh Nguyệt, cô bối rối rồi sao? Giang Sơn Đại Thiên rộng lớn này không nên nằm trong tay cô. Giang Vân Đình, ngươi thật quá hỗn xược. Bây giờ chấm là hoàng đế của Đại Thiên. Lẽ nào ngươi muốn tạo phản sao? Bệ hạ, Sở Vương cũng rất có lòng với nước. Nếu thua, Đại Thiên ta coi như hết. Giang Minh Nguyệt, đất nước do tổ tiên họ Giang xây dựng, không phải để cô lãng phí. Ta không đồng ý. Thần cũng xin bệ hạ thu hồi lại mệnh lệnh. Ngươi định tạo phản à? Ta là một đệ tử của hoàng gia Giang gia. Nếu hôm nay cô dám đồng ý, ta sẽ đoàn kết tất cả các thành viên trong tộc về đền tổ, phế truất mùi vị, để cô thoái vị. Cô nghĩ những gì cô làm, liệu có văn võ bá quan nào ở đây đứng về phía cô không? Các người, được, được. Nếu Ninh Thần thua, chấm chủ động thoái vị, không cần các người ép. Được, bệ hạ can đảm đó. Vậy thì bản vương sẽ đợi bệ hạ thoái vị và nhường ngôi. Ôi trời, chuyện lớn vậy sao? Điện hạ, lần này ngài thật sự chơi đại pháp rồi. Ây, không hoàng. Bệ hạ cứ lạc quan lên, lần này ra tay, ta sẽ giành chức vô địch, xứng với thánh ân. Các người thật dũng cảm. Bổn hoàng tử, ngươi im đi. Ngươi có dám không? Không dám cược thì cút. Ta không có thời gian, có gì không dám. Chúng ta nhất trí, kể bại, phải cắt 3.000 dặm. Tốt. Sau khi ký văn kiện quốc gia, ta hy vọng nữ đế bệ hạ đến lúc đó sẽ không thất hứa. Lời chấm nói ra như vàng. Được rồi, cuộc săn chào thu sắp bắt đầu. Thanh Loan, hãy nêu ra những quy tắc. Vâng, bệ hạ. Tất cả các thí sinh, cuộc thi này dành cho kỹ năng cưỡi ngựa. Phía trước là bãi săn được hoàng gia đặc biệt thiết lập. Có một lá cờ ở cuối. Ai lấy được trước sẽ thắng. Vì ngươi muốn tìm cái chết, lãnh thổ 3.000 dặm, bản vương sẽ mỉm cười tiếp nhận. Đùa thôi, ta thua. Ta cho ngươi chạy trước một nén nhanh, ngươi cũng không thể thắng. Kiêu ngạo, ta sẽ khiến người thua tâm phục, khẩu phục. Cuộc thi bắt đầu. Tiểu tử này, liệu có thực sự để chúng ta chạy trước không? Bản vương đã nói, làm sao cái khối sắt đó có thể chạy được? Cuộc thi này, bản vương nhất định thắng. Sao ngươi vẫn chưa đi? Ngươi thực sự định để họ chạy nửa đường à? Ngay cả ngựa sắt của ngươi cực kỳ nhanh, ngươi cũng nên xuất phát. Điện hạ, hãy đi nhanh lên. Nếu còn chậm, sẽ không đuổi kịp đâu. Xong thật rồi, tất cả đều do tiểu tử này. Ta sẽ mất đi 3.000 dặm lãnh thổ một cách vô ích. Cuộc thi vẫn chưa kết thúc, thừa tướng đừng quá lo lắng. Thôi hỏng rồi, hay là ngựa của điện hạ chưa cho ăn cỏ, nên mới không chạy được. Đường đường là Bắc Lương Vương, một tài năng tuyệt vời, sao lại sinh ra tên phế vật như vậy? Ninh Nhi, những người khác đã xuất phát, sao còn không đuổi theo? Muộn rồi. Ngay cả khi có khởi hành cùng một lúc, cũng khó để đánh bại hoàng tử Xích Tiêu. Cờ hiệu đó sẽ rơi vào tay kẻ khác. Ninh Thần, không nên coi thường.
Cứ xuất phát đi. Ngay cả khi người thua, trẫm cũng sẽ không trách ngươi. Ngựa của họ chạy rất nhanh. Ngươi có theo kịp không? Được rồi, vì lợi ích của bệ hạ, ta sẽ cho bệ hạ biết thế nào là ngựa chiến nhanh nhất thiên hạ. Sao có thể nào lại nhanh như vậy? Cái cục sắt này thực sự có thể chạy. Trẫm quả nhiên không phạm sai lầm. Cố lên, điện hạ. Đáng chết, không hổ danh là ngựa thần nhanh nhất. Đại thiên cũng chỉ vậy thôi. 3.000 dặm lãnh thổ này, bản vương sẽ vui vẻ nhận lấy. Xích Tiêu hoàng tử, còn chưa phân thắng bại, đừng quá kiêu ngạo. Đại thiên toàn là phế vật. Nếu có tài thì hãy vượt lên. Bản vương cho người hít khói. Tất cả là lỗi của Ninh Thần, không có khả năng phải để mình ra tay. Ta phải định tội hắn trước mặt bệ hạ. Ai? Cái gì thế? Nhanh quá. Ngựa sắt của Ninh Thần. Sao nó nhanh vậy? Rõ ràng là hắn khởi hành sau chúng ta. Với tốc độ của chúng ta, ít nhất cũng chạy được 5 dặm. Đó là quái vật gì vậy? Sao có thể bắt kịp chúng ta? Không thể nào, tuyệt đối không thể. Dù là bóng đen dưới chân bản vương, sau một thời gian dài như vậy cũng không thể đuổi kịp. Ngựa thần cửu vĩ phải không? Không có gì hơn thế. Đây gọi là gì nhỉ? Ngươi thổi phồng phải không? Nếu ngươi có khả năng, ta sẽ mỉm cười chấp nhận 3.000 dặm lãnh thổ. Ninh Thần, thứ của ngươi là quái vật gì? Sao nó có thể nhanh hơn bảo mã của ta? Ngươi cần luyện tập nhiều hơn. Không luyện thì thua dưới tay bổn thế tử cũng xứng. Ninh Thần, ngựa của ngươi không tuân quy tắc. Ngươi phá luật của cuộc thi. Ninh Thần, ngươi đang gian lận. Gian lận. Ngươi gian lận. Đừng trách con đường gập ghềnh nếu ngươi không đủ giỏi. Bổn thế tử không chơi với các người nữa. Tạm biệt. Báo, khởi bẩm bệ hạ. Hoàng tử Xích Tiêu vẫn dẫn trước mọi người. Ngô Vương Bảo xếp thứ 2. Có tin về con ta không? Thuộc hạ không thấy dấu vết của thế tử. Vương phi, ta đã nói với cô rồi. Đống sắt vụn của Ninh Thần không có cách nào có thể bắt kịp. Vì con trai ta dám tham gia cuộc thi, ta có đủ tự tin, ta tin con mình. Vậy sao? Trên đường đi có người quay lại để báo cáo tiến độ cuộc thi. Tại sao lâu như vậy không có tin tức của Ninh Thần? Ta đã nhìn thấy tốc độ thần mã của Ninh Thần. Có thể lấy được cờ. Ít nhất cũng không thể thua quá xấu mặt. Bệ hạ, cuộc thi này không chỉ tốc độ, sức chịu đựng của ngựa là chìa khóa quyết định thắng bại. Đây là sơ suất của chấm. Thanh Loan, người có biết thần mã của hắn bền đến mức nào? Thuộc hạ không biết. Biết đâu, nửa đường hết xăng thì sao? Bệ hạ, Ninh Thần, nếu hắn thua cuộc, ta phải đợi cô thoái vị, nhường ngôi cho ta. Còn chưa kết thúc, vẫn chưa biết ai sẽ thắng. Là điện hạ. Điện hạ là người quay lại đầu tiên. Chúng ta thắng rồi. Ninh Thần, sao ngươi lại trở về? Người khác đâu? Người khác có lẽ vẫn đang hít khói phía sau. Ninh Thần, ngươi không phải đi thi đấu sao? Sao ngươi về sớm thế? Ta thi xong rồi. Không về thì đi đâu? Sao có thể như thế? Ngươi khởi hành muộn. Sao có thể đến sớm hơn người khác? Ninh Thần, ngươi nửa đường quay đầu lại sao? Muốn cướp vị trí đầu tiên bằng cách dựa vào phương pháp cơ hội này. Cô, rõ ràng là điện hạ của ta đã thắng cuộc. Cô, sao cô lại nói điện hạ ta như vậy? Dọc đường, luôn có người báo tin về. Dù nhanh đến đâu, liệu hắn có thể nhanh hơn người báo tin không? Cho dù đó là Vương Bảo vô địch, hay là Xích Tiêu hoàng tử, cả hai đều mạnh hơn hắn. Sao có thể thua hắn được? Hoàng tử Xích Tiêu và mọi người về rồi, mọi chuyện sẽ được tiết lộ. Vương Bảo, ngươi nói cho chúng ta biết liệu Ninh Thần có thực sự thắng cuộc thi hay không? Thắng cái rắm, thừa tướng, Ninh Thần này hắn gian lận cuộc thi. Ta có thể làm chứng. Ninh Thần có thể thắng, chỉ phụ thuộc vào gian lận. Chẳng lẽ đại thiên các ngươi chỉ có thể dựa vào những thủ đoạn bẩn thỉu này để thắng sao? Ninh Thần, mọi người đã chứng minh rằng ngươi gian lận, còn có thể nói gì nữa? Lão già ngốc này, không tin lời con ta, lại bênh vực ngoại quốc. Ngươi đáng bị truy nã vì tội phản quốc. Đừng có chụp mũ lên đầu ta như vậy. Ta chỉ công bằng khi đánh giá vấn đề. Ninh Thần, nếu hắn không bị trừng phạt nghiêm khắc, đại thiên ta còn uy tín gì nữa? Không phải có cờ lệnh ở điểm cuối đó sao? Đúng hay sai? Để Ninh Thần lấy cờ lệnh sẽ biết thôi. Cô nghĩ gì vậy? Hắn khởi hành muộn, sợ là còn chưa đến đích. Sao có thể lấy cờ lệnh? Ninh Thần, người cứ nói là đã tới đích rồi. Vậy ngươi lấy cờ hiệu ra cho mọi người xem. Đúng là hai bố con các người thực sự đã thể hiện một khuôn mặt phản bội.
Có còn là người Đại Thiên không? Ta quay lại, không phải giành lấy vinh quang cho Đại Thiên sao? Ta không chịu được khi ngươi làm xấu hổ Đại Thiên. Nếu thực sự có cờ lệnh, ta ăn tất cả đôi giày trên chân mình. Thật hay giả đó. Ta là người đọc sách, một lời nói ra như đinh đóng cột. Vậy thừa tướng nhìn xem. Đây là gì? Là cờ lệnh. Điện hạ thực sự đã thắng. Đúng là cờ lệnh. Không ngờ Ninh Thần lại thắng. Quả nhiên là con ta. Thừa tướng, ngươi có thấy không? Ngươi ăn giày chân phải trước hay chân trái trước? Bệ hạ. Tốt, đây đúng là cờ lệnh. Chấm quyết định, Ninh Thần thắng. Điện hạ thắng, tuyệt vời quá. Họ đều nói con trai ta là công tử bột. Bây giờ không còn gì để nói phải không? Không ngờ Ninh Thần lại nhận được cờ lệnh. Lẽ nào trước đây ta đã nhìn nhầm? Không thể nào. Sao ta có thể thua cái thứ phế vật này? Cờ lệnh ở đây, kết quả đã định. Sao chấm có thể cho người hỗn xược? Tiếp theo là cuộc thi thứ hai. Các người Đại Thiên nghe đây. Ta không phục. Ninh Thần, ngươi muốn đấu tay đối với ta không? Đúng vậy, tất cả đều là những cuộc so tài không đẹp. Tiếp tục thi cũng chẳng nghĩ gì. Bổn tướng ở đây, ngươi muốn gây mất trật tự sao? Vì nhiều thí sinh không hài lòng với cuộc thi này. Vậy ta có một đề nghị. Thay đổi vòng thi thứ hai thành vòng thi của các anh hùng. Quy luật đã được thiết lập ngay từ đầu. Sao có thể cho các người sửa theo ý muốn? Bệ hạ, thần nghĩ đề nghị của Sở Vương là khả thi. Vì thí sinh không hài lòng, tốt hơn là để họ giải quyết nó trên võ đài. Các người đang bắt nạt điện hạ của ta không biết võ. Ninh Thần, người có dám đấu tay đối với bản vương? Nam nhân cái gì mà suốt ngày chỉ biết trốn sau phụ nữ. Ninh Nhi, đừng có đồng ý. Võ công của hoàng tử Xích Tiêu là bậc nhất thiên hạ. Con không phải đối thủ. Sao nào, Ninh Thần, ngươi vừa mạnh mồm lắm mà. Đến lúc thách đấu, ngươi lại trở nên hèn nhát vậy. Được rồi, ta thách đấu với ngươi. Ninh Nhi, đừng mắc phải chiến thuật hùng hãn của họ. Con là đứa con duy nhất của Ninh gia. Nếu con có chuyện gì, cha mẹ phải làm sao? Vớ vẩn, săn bắt trào thu luôn tuân thủ nguyên tắc công bằng và chính đáng. Đâu thể để các người tự chỉnh sửa. Bệ hạ, đây chính là thử thách mà Ninh Thần đã đồng ý. Không thể khẳng định hắn chính là thiên tài võ thuật hiếm có. Ninh Thần, hoàng tử Xích Tiêu rất mạnh mẽ. Ngươi thực sự muốn thách thức? Bệ hạ, mẫu phi, cứ yên tâm. Thà hy sinh trong trận đấu cũng không bao giờ đầu hàng, để không ai lấy đi đất nước. Ngoại bang man dợ đã cả gan đặt chân lên đầu chúng ta và hành hung mọi người. Nếu ta lùi bước nữa, ta đâu xứng làm thế tử Bắc Lương. Nghe đây, đây là Đại Thiên. Sao ngoại bang man dợ các người dám duỗi móng vuốt ra? Ta sẽ băm nhỏ các người. Phạm vào Đại Thiên ta, dù ở xa xôi cũng bị trừng phạt. Nói hay lắm, phạm vào Đại Thiên ta, không thể tha được. Bệ hạ, không ngờ Ninh Thần này lại có lý tưởng cao cả như vậy. Sĩ khả sát, bất khả nhục, không bao giờ bỏ rơi Giang Sơn. Đây là lời từ một playboy nói ra sao? Thanh Loan, hãy để ý đến Xích Tiêu. Ninh Thần không được phép chết trong tay Xích Tiêu. Vâng, bệ hạ. Thì ra trong lòng Ninh Thần thực sự có tham vọng cao cả như vậy. Hắn cũng đẹp trai đó chứ. Nói lắm làm gì? Ninh Thần, ngươi có bản lĩnh thì có thể làm được. Phô trương, hống hách, suy cho cùng thì ngươi cũng chỉ là một kẻ phế vật, nổi tiếng ai cũng biết đến. Chiến binh số một hoàng gia hùng đô, ngươi lấy gì để thắng ta? Chỉ cái này. Điện hạ có cái gì vậy nhỉ? Nó quá ngắn, không có đầu và không có cạnh sắc. Nó có thể đánh bại hoàng tử Xích Tiêu sao? Ninh Thần, ngươi đang cầm thứ rác rưởi gì vậy? Ngươi muốn đánh bại hoàng tử Xích Tiêu dựa vào nó. Ninh Thần, nếu ngươi không có vũ khí, ngươi có thể mượn của bệ hạ. Sao phải cầm một cây gậy sắt để bị mất mặt? Người đâu, chọn vũ khí tốt nhất cho Ninh Thần. Cảm ơn lòng tốt của bệ hạ. Xử lý con hổ giấy này, chỉ cái này là đủ. Ngươi đang coi thường bản vương. Bản vương nhắc nhở ngươi, tại đấu trường liên quan sống chết lại sử dụng thứ vũ khí này, đừng trách bản vương không thủ hạ lưu tình. Thế thì ta cũng phải nhắc nhở ngươi, nếu ta dùng chiêu này, ngươi có thể có thêm một vài lỗ trên cơ thể. Chẳng qua chỉ là khả năng nói linh tinh mà thôi. Ngươi có biết bản vương luyện tập những loại kỹ năng gì không? Ôi trời, hy vọng hắn không dùng sức quá mạnh như vậy. Không ngờ hoàng tử Xích Tiêu lại thực hiện được kỹ thuật pháp thuật cắt lìa cơ thể cao nhất, Thiết Bốc Thiên, bất khả xâm phạm, mạnh mẽ vô cùng. Sợ rằng hoàng tử Xích Tiêu đã đạt đến tầm cao trong việc luyện tập Thiết Bốc Thiên rồi.
Trêu chọc bản vương, giờ đã quá muộn để hối hận. Điện hạ, hay là đầu hàng thì thế nào? Hắn nhìn lợi hại lắm. Muộn rồi, từ lúc bước vào võ đài, hắn xác định đã chết rồi. Ta nghĩ cô nên ngoan ngoãn chuẩn bị quan tài cho hắn. Hoàng tử Xích Tiêu mình đồng ra sát, chưa bao giờ thất bại. Bằng không, người nghĩ sao hoàng tử Xích Tiêu đạt được vị trí thiếu niên tông sư sớm vậy? Đáng chết, các ngươi đã lên kế hoạch cho tất cả những điều này từ trước. Ngươi cho rằng Bắc Lương Vương ta dễ bắt nạt vậy sao? Vương phi, không thể nói như vậy. Đấu trường này là Ninh Thần, hắn muốn tự mình đi lên. Có ai ép buộc hắn không? Muốn trách thì trách hắn, quá tự đề cao năng lực của mình. Ninh Thần, hắn sẽ ổn chứ? Ninh Thần, cứ yên tâm đi chết đi. Sau khi chết, ta sẽ cầu thân với bệ hạ. Gả công chúa cho ta. Ta sẽ giúp ngươi chăm sóc công chúa. Thanh Loan, không ngờ rằng Xích Tiêu lại mạnh đến thế. Ninh Thần có lẽ đang gặp nguy hiểm. Bệ hạ, thuộc hạ ở xa. Nếu Xích Tiêu Vương đột nhiên tấn công, chỉ sợ thuộc hạ sẽ khó cứu được Ninh Thần. Này, ngươi lừa được ai khi nói ngươi bất khả xâm phạm với một mảnh sắt vỡ? Ngươi muốn chết. Bất khả xâm phạm là vậy sao? Ngươi, không thể nào. Thế này là chết rồi. Hoàng tử Xích Tiêu luyện được đao thương bất nhập, sao lại chết dễ dàng vậy? Chuyện gì thế này? Sao cái ống sắt trong tay Ninh Thần lại có uy lực như vậy? Không thể giải thích được. Xích Tiêu hoàng tử bị giết dễ dàng như vậy. Chiếc áo sắt bất khả xâm phạm này cứ như nó được làm bằng giấy. Thanh Loan, ngươi nhìn rõ không? Bệ hạ, vũ khí trong tay Ninh Thần có sức mạnh đáng kinh ngạc. Ngay cả khi đó là chiếc nỏ cứng mạnh nhất của thuộc hạ, cũng không mạnh bằng. Điện hạ thực sự đã đánh chết hoàng tử Xích Tiêu. Điện hạ hay quá, trời ơi, hắn thực sự đã làm được. Làm tốt lắm. Hoàng tử Xích Tiêu kiêu ngạo và hống hách, đáng phải chết từ lâu rồi. Đao thương bất nhập. Phục trượng, ai trong số các người dám lên đây thử? Hết rồi. Ninh Thần, ngươi gặp rắc rối lớn rồi. Bệ hạ, Xích Tiêu là hoàng tử của Hung Đô. Bây giờ hắn chết trong tay Ninh Thần. Chẳng bao lâu nữa đại quân Hung Đô sẽ phát binh tấn công chúng ta. Hai nước giao lưu, ngươi thực sự có những suy nghĩ xấu xa. Giết hoàng tử Hung Đô, ngươi biết mình đã làm gì không? Bệ hạ ưu tiên hàng đầu lúc này là dập tắt cơn giận của Hung Đô. Xin bệ hạ ra lệnh bắt giữ Ninh Thần, giao Ninh Thần cho Hung Đô. Ngươi đang nói nhảm, rõ ràng là Xích Tiêu Vương muốn giết điện hạ của ta. Điện hạ của ta buộc phải đánh trả, chỉ là một hoàng tử ngoại bang. Chết rồi thì sao? Nếu dám động đến con ta, Bắc Lương sẽ chiến đấu đến cùng. Một cặp phụ nữ trẻ con thì biết gì? Hoàng tử Xích Tiêu chỉ muốn tranh giành với Ninh Thần. Ngược lại, người giết hắn chính là Ninh Thần. Bệ hạ, nếu cứ để Ninh Thần tiếp tục tự do lan ra ngoài, sẽ nói Đại Thiên lạm dụng quyền lực bắt nạt người. Trên võ đài là chuyện sống chết. Vừa rồi hoàng tử Hung Đô muốn giết ta, các người không nói. Giờ hắn chết dưới tay ta, các ngươi lại muốn giết ta. Các người thật đáng hận, trái tim thật tàn nhẫn. Bệ hạ đang ở đây. Hoàng tử Hung Đô vừa nói những lời giận dữ, đó là người ra tay giết hắn. Người nghĩ hai nước giao tranh là trò trẻ con sao? Xích Tiêu đã chết, 30 vạn quân Hung Đô chắc chắn sẽ đàm tiến. Lúc đó ai sẽ đứng lên chống đỡ? Nực cười, Đại Thiên ta khai quốc bằng vũ lực, danh tiếng vẻ vang này đều do chém giết có được. Tại sao các ngươi lại sợ Hung Đô đến vậy? Không sai, nếu Hung Đô dám xâm lược, 50 vạn quân của Bắc Lương chắc chắn sẽ đè bẹp Hung Đô. Vương phi, đừng tưởng ta không biết. Bắc Lương Vương qua đời vì bạo bệnh hôm qua. Bây giờ đội quân 50 vạn người không có chỉ huy, không thể chống lại đội quân Hung Đô. Ta là thế tử Bắc Lương, dù phụ vương ta không có ở đây, ta cũng sẽ nhập ngũ vì cha ta, tiểu Hung Đô. Trong tầm tay ta, người nghĩ ngươi là ai? Cũng xứng so với Bắc Lương Vương. Ai trên đời không biết, thế tử Bắc Lương ngươi chỉ là một gã công tử vô tích sự mà thôi. Ngươi có khả năng gì? Giết hoàng tử Xích Tiêu là bằng chứng tốt nhất cho khả năng của nó. Ninh Thần, ngươi thật muốn ra chiến trường? Bệ hạ, quốc gia lâm nguy, mọi người đều có trách nhiệm. Thần nguyện ý sử dụng thần sắc này, thề đến chết bảo vệ Đại Thiên vĩ đại. Ta, Ninh Thần, xin thề ở đây. Hoàng sa bắc chiến xuyên kim giáp, bất phá Hung Đô, trung bất hoàn. Nói hay lắm, Hoàng sa bắc chiến xuyên kim giáp, bất phá Hung Đô, trung bất hoàn. Lời thơ khuấy động tinh thần, chẳng kém gì Bắc Lương Vương hồi đó, rất có tham vọng. Hắn mà là công tử vô tích sự sao? Sợ là những lời đồn đó đều là không đúng. Bệ hạ không bao giờ được nghe hắn cuồng ngôn loạn ngữ. Ninh Thần, hắn chỉ thể hiện sự dũng cảm trong giây lát. Nếu hắn ra chiến trường, sợ Đại Thiên chúng ta sẽ phải trả giá bằng cả Giang Sơn. Lão gia hỏa, người nghĩ những người lính Đại Thiên đều hèn nhát như người sao? Ngươi, bệ hạ, vi thần chỉ là một người nhỏ bé, không hơn không kém, hy vọng có thể học tập Ngô Quyền, dũng cảm đối mặt với thử thách của quốc gia trong thời gian gian khó, trực tiếp đối mặt với chiến trường. Dù có chết, cũng phải chết hiên ngang. Tốt,
rất có tham vọng. Nếu mọi người Đại Thiên ai cũng vậy, tại sao lại sợ hung nô xâm lược? Tham vọng, đây chỉ là mong muốn của ngươi. Nếu hai nước giao tranh, dân chúng của Đại Thiên chắc chắn sẽ bị chìm đắm trong bóng tối, nước sôi lửa bỏng. Ngươi có thể đảm nhận trách nhiệm này không? Đặt tấm lòng vào trời đất, vì lợi ích nhân dân, tiếp tục học tập các vị thánh nhân, tạo hòa bình cho đến muôn đời. Đó là ước nguyện của người đầy tớ. Vì man dợ hung nô đã đẩy dân chúng Đại Thiên vào bóng tối, vậy thì ta sẽ tạo ra một tương lai tươi sáng cho người dân Đại Thiên. Hóa ra, ta thực sự đã hiểu lầm Ninh Thần. Hắn luôn quan tâm đến đất nước, quan tâm đến người dân, và hắn sẵn sàng hy sinh mạng sống của mình vì họ. Hòa bình mãi mãi, hay cho câu hòa bình mãi mãi. Mỗi từ, mỗi câu đều khiến lòng người dao động. Xứng đáng là con trai của Bắc Lương Vương. Quả nhiên, hổ phụ sinh hổ tử. Con ta thực sự đã trưởng thành. Con trai ta cuối cùng đã lớn. Ninh Thần, ta xin lỗi. Thời gian qua ta đã hiểu lầm ngươi. Ta xin lỗi. Việc hủy hôn, ta không muốn nữa. Cái gì? Cô nói không muốn thì là không muốn sao? Không, cuộc hôn nhân này phải bị hủy bỏ. Trước đây ta không biết rõ về ngươi mà. Bây giờ ta hiểu rồi. Ngươi là một người tốt. Ta sẽ theo đuổi ngươi. Ý tưởng hay đấy. Cuộc thi đã kết thúc. Cô phải rút lui. Trước đây ta bị người khác lừa gạt. Hãy tha thứ cho ta. Đừng qua đây. Hãy nhớ rằng bây giờ cô là người giúp việc riêng của ta. Công chúa điện hạ, chỗ cô ở đây. Từ giờ chúng ta cùng phục vụ điện hạ. Đi đi. Ninh Thần, tham vọng của ngươi đã thể hiện sự quyết tâm của ngươi. Chấm đồng ý để ngươi ra chiến trường. Bệ hạ, không thể được. Vị thế và sự ổn định của quốc gia không quyết định bằng lời nói mà bằng hành động. Kỵ binh hung nô là tốt nhất thiên hạ. Bất khả chiến bại ngoại trừ Bắc Lương Vương. Không phải, hắn nói Bắc Lương Vương đã chết sao? Đúng vậy, ta đã nhận được tin tức chính xác ngày hôm qua. Bắc Lương Vương đã chết, nhưng trước mặt ta, ngoại trừ Bắc Lương Vương, vẫn còn một người có thể phụ trách Bắc Lương quân. Người mà ngươi đang nói đến là ai? Đương nhiên là Sở Vương điện hạ. Không sai, Sở Vương còn trẻ và có triển vọng, có đủ năng lực. Ngài còn dẫn quân đi đánh, rất thích hợp lãnh đạo Bắc Lương quân hơn Ninh Thần. Rất có lý. Nếu như Sở Vương điện hạ nắm giữ Bắc Lương quân, nhất định có thể bảo vệ Đại Thiên vĩnh viên. Cái rắm, nhi tử của ta là Bắc Lương thế tử, con trai ta sẽ là cái gì? Vương phi, tên Ninh Thần đó, không phải ta coi thường hắn. Nếu hắn có nửa bản lĩnh của Bắc Lương Vương, hắn kế thừa bình quyền, ta không có gì để nói. Đúng vậy, chỉ đáng tiếc hắn không thể. Hơn nữa Bắc Lương Vương đã chết. Nhìn toàn bộ đại cuộc, chỉ có Sở Vương mới là lựa chọn tốt nhất. Chúng tôi kiên quyết ủng hộ Sở Vương điện hạ. Ai nói với các ngươi là phu quân ta chết? Vương phi, người vẫn đang lừa dối chính mình và người khác. Có đáng không? Đừng tưởng ta không biết. Vết thương của Bắc Lương Vương là bệnh uốn ván. Cái gì? Bệnh uốn ván, đây là một căn bệnh nan y. Đúng vậy, từ cổ chí kim, bệnh uốn ván đã giết bao nhiêu tướng. Trong lịch sử, người mắc bệnh này không ai có thể sống sót. Ninh Thần, hiện tại ngươi còn nói Bắc Lương Vương còn sống. Nghĩ chúng ta là trẻ 3 tuổi sao? Bệnh uốn ván có vào đâu mà làm quá lên vậy? Không có gì khó chữa, ta chữa khỏi lâu rồi. Ninh Thần, ngươi nói thật chứ? Ngươi còn khả năng này. Sở dĩ bệnh uốn ván này lại là bệnh nan y, đó là vì không có thuốc chữa. Bệ hạ, hắn nói hắn có thể chữa khỏi bệnh này. Không thể tin được. Ninh Thần, ngươi không tìm được lý do nào tốt hơn để nói dối sao? Ngươi nói ngươi chữa được bệnh uốn ván, vậy thái y trong cung đều là phế vật sao? Không sai, nếu như Bắc Lương Vương đã khỏi bệnh rồi, sự kiện quan trọng thế này, sao chỉ có Vương phi xuất hiện? Ninh Thần, không ngờ bạn lại làm vậy vì binh quyền, ngay cả sống chết của Bắc Lương Vương cũng lôi ra nói dối. Ngươi có ý gì? Bây giờ Bắc Lương Vương đã chết. Đối mặt với đội quân 30 vạn hung nô, chỉ có Sở Vương mới có thể lật ngược tình thế. Ninh Thần, ngươi không xứng. Các ngươi, các chắc là phụ vương ta đã chết. Có nghĩ đến hậu quả khi phụ vương ta còn sống không? Được, nếu đã như vậy, vậy thì đừng nói chúng ta sẽ không cho ngươi cơ hội. Vì ngươi nhất quyết nói Bắc Lương Vương chưa chết. Vậy xin mời Bắc Lương Vương ra đây. Đừng quá vội vàng đưa ra kết luận. Chẳng lẽ Bắc Lương Vương thật sự chưa chết? Hoàn toàn không thể. Chuyện gì vậy? Lẽ nào công chúa theo hắn, cưới gà theo gà, cưới chó theo chó? Tất nhiên là ta phải đứng về phía chồng tương lai của mình. Ninh Thần, Bắc Lương Vương qua đời, ta khuyên ngươi nên giao lại binh quyền Bắc Lương ra. Thức thời mới là anh hùng. Bệ hạ, Ninh Thần âm mưu giết hoàng tử hung nô, cũng vì binh quyền, coi sự sống chết của Bắc Lương Vương như trò trẻ con. Xin bệ hạ cho người bắt, xử tử hắn để Sở Vương tiếp quản Bắc Lương quân. Sở Vương, ngươi có ý gì? Bẩm bệ hạ,
Nếu Vương Bắc Lương còn sống, đương nhiên Bắc Lương Vương sẽ phụ trách quân đội. Nhưng lúc này quân Hung Nô sắp tấn công. Thần đệ sẵn sàng nhận lệnh trong lúc nguy hiểm, phụ trách Bắc Lương quân. Tốt, tốt. Phụ vương ta vẫn chưa chết. Các người đã không thể che giấu tham vọng lăng sói của mình. Đây không phải là cướp quyền lực trắng trợn sao? Các người như vậy, không sợ phu quân ta tính sổ với các người sao? Đang cố dọa ai vậy? Bắc Lương Vương mắc bệnh nan y, chắc chắn đã chết, không phải bàn cãi. Chỉ cần bây giờ có thể mời Bắc Lương Vương ra ngoài là được. Ta sẽ không bao giờ nhắc đến việc Sở Vương tiếp quản quân Bắc Lương nữa. Thật đáng tiếc là ngươi không thể làm được. Bệ hạ, xin hãy nhanh chóng ra lệnh. Nếu muộn hơn, vậy thì đội quân 30 vạn quân của Hung Nô sắp tiến vào. Bệ hạ, Bắc Lương Vương đã chết. Ngươi còn chờ gì nữa? Quý vị đang xem trên kênh YouTube kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy ai nói với người bản vương đã chết? Nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Ai nói với người bản vương đã chết? Bắc Lương Vương, ngươi còn sống? Không, không thể nào. Mặc dù lần trước ta không gặp được Bắc Lương Vương, nhưng nghe nói tình hình không mấy lạc quan. Thần, Ninh Vô Kỵ, tham kiếm bệ hạ, miễn lễ, thấy Ái Khanh vẫn ổn. Chấm thấy thật nhẹ nhõm. Bắc Lương Vương, tại sao ngươi chưa chết? Sao nào, ngươi muốn bản vương chết như vậy sao? Này, cái này, sao lại nói vậy? Ngài là trụ cột của đất nước, trụ cột của triều đình. Ngài bình an vô sự, ta vui mừng còn không kịp. Không đúng. Bắc Lương Vương mắc bệnh nan y, sao giờ không giống chút nào? Đợi đã, chẳng lẽ Ninh Thần thật sự có thể chữa khỏi bệnh uốn ván? Bệnh uốn ván không có thuốc chữa, sao hắn chữa được? Ái Khanh, có tin đồn người mắc bệnh uốn ván. Hãy nói cho chấm chuyện gì xảy ra. Tạ bệ hạ quan tâm, tất cả là nhờ con trai ta. Không có nó, sợ rằng bây giờ lão phu không thể đứng đây nói chuyện với bệ hạ. Ninh Thần, thực sự là ngươi. Không ngờ ngươi lại chữa khỏi bệnh uốn ván. Ngươi lợi hại quá. Giờ cô mới biết, bản vương chỉ nghỉ ngơi một lúc thôi. Nhưng bản vương nghe nói có người bắt nạt con trai ta, thừa tướng. Ngươi nghĩ bản vương già rồi sao? Không cầm đao được nữa. Hiểu lầm, tất cả chỉ là hiểu lầm. Ngài cũng biết tầm quan trọng của Bắc Lương quân. Nếu không, ta không phải vì đại thiên. Nếu không phải đây là phương sách cuối cùng, ta cũng đâu làm vậy. Vương gia, ngài cũng biết, toàn bộ Bắc Lương ngoại trừ ngài, chỉ có Sở Vương mới có thể nắm quyền. Chúng ta cũng chỉ vì nghĩ cho Giang Sơn đại thiên. Sở Vương, lần này lại làm ngươi thất vọng phải không? Bản vương sức khỏe rất tốt. Số tài sản ít ỏi ta để lại cho con trai ta, ngươi không cần quan tâm đến. Vương gia, nhìn xem, đó là những gì ta nói. Đúng là vì hoàng tử Hung Nô đã chết. Tình thế gấp rút. Đó là lý do tại sao ta phải đứng ra nhận trách nhiệm. Người nghiêm túc chứ? Vì Bắc Lương Vương bình an vô sự. Vậy ta yên tâm rồi. Bắc Lương này vẫn thuộc về Bắc Lương Vương. Ta sẽ không bao giờ tham gia. Tốt nhất là như vậy. Này, ai vừa nói phụ vương ta đã chết? Nào, nào, đứng ra đây. Nhà vô địch kia, vừa rồi ngươi kiêu ngạo lắm mà. Này, còn ngươi nữa, khi nào ngươi sẽ ăn đế giày của ngươi? Này, đây là thừa tướng, đừng thô lỗ. Chúng ta sẽ chăm sóc ông ta sau. Về Hung Nô, bệ hạ có thể yên tâm. Chỉ cần 50 vạn quân Bắc Lương còn. Hung Nô đừng hòng bước chân vào một mét đất của ta. Chẳng lẽ Bắc Lương Vương đang chuẩn bị đích thân dẫn quân chống lại Hung Nô? Bắc Lương Vương, đúng là ngài là trụ cột của đại thiên ta. Ta cũng tin vào sức mạnh của ngài. Nhưng sau tất cả, ngài đã trải qua thập tử nhất sinh, sợ rằng dẫn binh hấp tấp là không phù hợp. Chi bằng còn có Sở Vương. Bản vương của thực đang hồi phục, nhưng bản vương nói đích thân ra chiến trường khi nào? Bắc Lương Vương, nếu ngài không đi, vậy còn ai có đủ khả năng đây? Con trai ta vừa nói sẽ ra trận vì ta. Bản vương già rồi, đã đến lúc trao cơ hội cho người trẻ. Sao có thể như vậy? Của hôm nay còn non lắm. Thừa tướng có hiểu nhầm điều gì không? Bản vương không đàm phán với ngươi, đâu cần báo với ngươi. Được rồi, cuộc thi chào thu hôm nay kết thúc ở đây. Vấn đề Hung Nô, ngày mai chúng ta bàn bạc tại triều. Thần cáo lui. Thần cáo lui. Ninh Thần, ngươi ở lại. Ninh Thần, ngươi đã tạo ra bảo mã này thế nào? Phải mất một thời gian dài. Hóa ra bệ hạ muốn xe máy của ta. Ta cũng có thể cho, nhưng không biết người trả bao nhiêu. Ninh Thần, dưới bầu trời này không có thứ gì không phải của vua. Nó nên dành cho bệ hạ. Ta nói chuyện về tình cảm với cô mà cô lại nghĩ ta đang muốn lợi dụng. Không có cửa đâu. Thanh Loan đại nhân, nói vậy sai rồi. Ta đã dành rất nhiều nhân lực và vật lực để chế tạo chiếc xe máy này. Đây là kết quả của sự chăm chỉ của ta.
cũng phải đền bù cho ta một chút. Trừ khi cái gì? Trừ khi đó là nương tử ta sẽ được dùng miễn phí. Chờ chút, ngươi nói với bệ hạ vậy sao? Bệ hạ đang ngồi trên của cải của thiên hạ, có lẽ sẽ không muốn cướp chiếc xe máy nhỏ của ta. Tất nhiên rồi. Nói giá đi. Được, ta không trêu bệ hạ nữa. Không phải ta không muốn cho. Kể cả có cho bệ hạ cũng không lái được. Thật sao? Tất nhiên, muốn lái chiếc xe này phải trải qua quá trình đào tạo chuyên nghiệp. Và nữa, bệ hạ, người chưa có bằng lái không được phép đi trên đường. Bằng lái xe là gì? Nếu không có nó, không thể lái sao? Đương nhiên. Có điều, không thể lái xe, nhưng có thể ngồi. Bệ hạ có muốn thử cảm giác không? Ta cho thử một đoạn. Thật sao? Chấm có thể ngồi. Tất nhiên, làm sao ta lên được đó? Cái lòng bào này quá phức tạp. Nếu muốn ngồi lên xe, phải thay đồng phục chuyên nghiệp. Không ngờ bộ đồng phục cám dỗ mà ta chuẩn bị cho Thanh Thanh lại thực sự được sử dụng cho hoàng hậu. Cái này là cái gì? Ta cũng muốn. Ninh thần của ta đâu? Lượn cho nước trong. Phải mặc y phục này mới ngồi được trên xe sao? Đúng vậy. Muốn ngồi lên đó, phải mặc đồng phục chuyên nghiệp này. Được, nếu biết người nói dối ta. Ngươi cẩn thận đó, thần không dám. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Nhìn cái gì? Nói đi, ngồi lên thế nào? Chân của người, để đó. Bước lên thế này, rồi ôm lấy eo ta. Ôm vào, ôm vào. Là vậy sao? Bệ hạ nên ôm chặt hơn chút. Đi nhanh, sẽ nguy hiểm. Ta cũng muốn ngồi. Ninh thần, xin hãy đưa ta đi cùng. Cô, về nhà. Bệ hạ, ngồi vững nhé, xuất phát. Không ngờ nó chạy nhanh vậy. Chỉ là hơi gập ghềnh. Không ngờ dáng người bệ hạ lại đầy đặn như vậy. Không thể đổ lỗi cho ta. Muốn trách thì trách con đường, nó không bằng phẳng. Này, đi chậm thôi. Đây là lần đầu tiên ta dẫn ai đó đi cùng. Bệ hạ thông cảm. Ninh thần, ta có chuyện muốn hỏi ngươi. Cái thứ vũ khí lạ lùng của ngươi, cái đó sao? Bệ hạ, người không biết rồi. Nhân lực và tài sản cần thiết để chế tạo vũ khí là khá lớn. Muốn sản xuất hàng loạt không chỉ là vấn đề thời gian. Cũng đúng, từ xa xưa, thần khí đâu dễ dàng có được. Nếu Đại Thiên có thể trang bị thần khí này, ta tin chắc Đại Thiên sẽ bất khả chiến bại, quét sạch các nước. Ôi trời, ta thực sự không dám nghĩ đến việc này. Một chiếc xe máy với súng là hoàn hảo. Ta sẽ cung cấp đủ nguồn nhân lực, vật liệu và tài nguyên cần thiết cho ngươi. Sẽ mất bao lâu để sản xuất? Bệ hạ, ta chỉ là một công tử bột. Chế tạo vũ khí một cách riêng tư không hợp pháp. Ta nghĩ nên bỏ ý tưởng này đi. Những người muốn mặc cả với ta. Ngươi đứng số 1. Bệ hạ, xin đừng làm ta sợ hãi. Nếu ta sợ, ta không thể làm được gì đâu. Vậy ta phong ngươi làm thượng thư bộ công, chịu trách nhiệm chế tạo vũ khí. Như vậy, ngươi đã hài lòng chưa? Tạ chủ Long Ân, thần chắc sẽ cố hết sức mình cho bệ hạ. Đừng có lảng vảng với ta nữa. Ta không gọi giết ngươi chỉ vì lý do này. Ngươi có vẻ khác với những tin đồn. Có gì khác? Ninh thần, ngươi cảm thấy trong triều tình huống hiện tại thế nào? Có vẻ như vị nữ đế này không hào nhoáng như bề ngoài. Phụ nữ đã bị chỉ trích vì nắm quyền từ thời xa xưa. Cũng khó cho cô ấy. Bệ hạ, ta chỉ là một gã công tử bột nhàn rỗi. Có hiểu tình hình gì chứ? Tuy nhiên, các đại thần đều do bệ hạ quản lý. Người già có nơi ở, trẻ em cần chăm sóc. Đây là điều hiển nhiên. Đại Thiên hùng vĩ trước mặt ta. Mong ước cả đời của ta là người dân được sống trong hòa bình thịnh vượng.
Chỉ là luôn có người để mắt tới vị trí của ta, muốn thay thế ta. Bệ hạ đang nói đến Sở Vương phải không? Sở Vương là tam đệ của ta. Khi tiên đế qua đời, hắn là người có triển vọng nhất ngồi lên ngai vàng. Nhưng sau này, được Bắc Lương Vương ủng hộ và sự không ngần ngại đương đầu với những thách thức, ta mới lên ngôi. Là nữ đế hiện tại. À, nói vậy là sau khi Sở Vương thất bại trong cuộc tranh giành ngai vàng, luôn hận thù, đang cố gắng lấy lại. Đúng là vậy. Người có đề nghị nào không? Đừng giả vờ trước mặt ta nữa. Vừa rồi nhìn thừa tướng, người thông minh như khỉ. Bệ hạ, đó không phải là phương sách cuối cùng sao? Người thực sự muốn nghe, nhưng không quan trọng. Bất kể người nói gì, ta để tha thứ cho người. Đề nghị của ta là giết Ninh Thần. Ngươi có biết mình đang nói gì không? Giết Sở Vương. Ngươi muốn bệ hạ bị buộc tội sao? Bị thiên hạ nguyền rủa sao? Thanh Loan đại nhân, cô nói sai rồi. Từ cổ chí kim, hoàng đế luôn tàn nhẫn. Bệ hạ, từ xa xưa, những người có tấm lòng nhân hậu và mềm yếu sẽ không bao giờ đạt được thành công nếu người quyết tâm làm chuyện lớn. Đừng quan tâm đến hai nét mực trong sử sách. Ưu nhược điểm đúng sai sẽ được thế hệ mai sau nhận xét. Lời người nói làm cho ta nhận ra, người làm nên việc lớn không nên ngần ngại bất cứ phương tiện nào. Nếu Sở Vương thực sự có năng lực thì cũng tốt, nhưng hắn chỉ là một loài thực vật tầm thường. Nếu hắn lên ngôi, bách tính sẽ chịu khổ, nhưng muốn giết hắn không dễ đâu. Trong nhiều năm, Sở Vương đã tạo dựng bè phái trong triều đình, mưu lợi cá nhân, thậm chí thừa tướng còn gia nhập với Sở Vương. Nếu giết được Sở Vương, chắc chắn sẽ gây náo loạn trong triều, hậu quả có thể rất thảm khốc. Còn không thì giết hết. Người nói nhẹ nhàng vậy. Hoạt động của triều đình không thể tách rời họ. Nếu giết tất cả, lấy đâu ra người làm việc? Người muốn triều đình loạn sao? Đùa thôi, đùa thôi. Nếu không giết, cứ cử Sở Vương đi làm vài việc, chỉ cần để hắn tránh xa quyền lực trong triều. Không tin Sở Vương có thể với bàn tay xa như vậy. Ta đã từng dùng cách này, chỉ là Sở Vương liên tục tìm đủ cớ để trì hoãn. Được sự ủng hộ của triều đình nên chưa bao giờ thành công. Là vậy sao? Vậy phải cần chút kỹ năng. Ngày nay, chỉ có bệ hạ mới trau dồi được sức mạnh của chính mình để phản đối Sở Vương. Ta cũng đắn đo chuyện này. Ninh Thần, ngươi có sẵn lòng trung thành với ta không? Bệ hạ nói gì vậy? Ta chỉ là một thượng thư bộ công, cũng vừa mới được phong, đâu thể giúp gì nhiều. À, đúng rồi, cha ta vẫn còn ở đó. Sở Vương không thể gây chuyện được. Bắc Lương Vương còn tại vị, tất nhiên ta có thể ngồi lại thư giãn. Chỉ là Bắc Lương Vương cuối cùng cũng sẽ già nếu xảy ra chuyện như vừa rồi. Ngươi có muốn Sở Vương đó lấy đi Bắc Lương không? Tất nhiên là không muốn. Nếu không thì thế này, giờ ngươi hạ lệnh yêu cầu cha ta sinh thêm đứa nữa. Dù sao, ông ấy vẫn còn để ta có thêm đứa em. Nói vớ vẩn, ta biết có rất nhiều người ở Bắc Lương không muốn người kế thừa. Ta hứa, miễn là ngươi trung thành với ta, đợi Bắc Lương Vương thoái vị, ta sẽ đảm bảo vị trí cho ngươi. Cũng được, vị nữ đế này có vẻ có năng lực, giúp cô ta còn mang lại an tâm cho cha mẹ. Trân trọng lời nhận xét của bệ hạ, ta sẽ báo đáp cho quốc gia, phục vụ nhân dân đến chết thì thôi. Được, trẫm tin vào ngươi. Mình ngươi có thể hơn thiên quân vạn mã. Bệ hạ, ta còn có một việc nữa cần làm. Chức quan nhỏ của ta chỉ có một chút. Bệ hạ, có nên xem xét cho ta? Đủ rồi. Không phải ta vừa thưởng cho người sao? Ấy, cái đó khác. Điều ta cần là chi phí để sản xuất vũ khí. Muốn chống lại Sở Vương không thể nói không được. Tiền là đầu tiên. Dù ta là thế tử Bắc Lương, nhưng nhà nghèo lắm. Muốn có tiền thì trước hết phải đánh giặc Hung Đô. Lợi dụng lúc Bắc Lương Vương bệnh nặng, chúng đã tập hợp 30 vạn quân ở biên giới. Lần này Đại Thiên đã xúc phạm Hung Đô, ta sợ họ sẽ không bỏ cuộc. Nếu ngươi giải quyết vấn đề này, chấm sẽ không keo kiệt với ngươi. Sắp có chiến tranh, vậy chi phí phải được tính riêng. Cuộc chiến này đòi hỏi chi phí quân sự rất lớn. Gia đình ta rất nghèo, hầu như từ khi còn nhỏ. Được rồi, ngươi có bị ám ảnh bởi tiền không? Ngân khố đâu dễ có tiền. Một hai câu là lại moi tiền. Ngươi không thể để cho ta chút gì sao? Bệ hạ, không phải ta bị ám ảnh bởi tiền, chỉ là ngày nay làm việc gì cũng cần đến tiền. Này, kho bạc không có, tài khoản cá nhân của người không có sao? Được, chỉ cần ngươi đẩy lùi Hung Đô, tài sản của cung điện là của ngươi. Bệ hạ, ta có một yêu cầu nữa. Ninh Thần, ta sẽ giết người. Thanh Loan, chọc bù bắt hắn, ném xuống sông. Vâng, bệ hạ. Ấy, đợi đã. Hiểu lầm. Là vậy, bệ hạ muốn
Ta muốn cái trước ngực bệ hạ. Đây là báu vật của hoàng gia. Không, không thể được. Bệ hạ, vật nhỏ này. Ý ta là đại cục quan trọng hơn. Nhưng người ta vẫn nói tiền là vật ngoài thân. Nếu không thể đẩy lùi những rắc rối trong ngoài, dù có là báu vật gì đi nữa cũng chẳng ích gì. Nhưng mà không có nhưng nhị gì hết. Bệ hạ, chần chừ nữa sẽ thua. Chỉ cần đưa ta cái này, ta hứa sẽ giúp bệ hạ giải quyết mọi vấn đề. Được, ta tin ngươi lần này. Đưa nó cho ngươi. Ngươi không được làm ta thất vọng. Có nó rồi. Đây là bảo vật hoàng gia. Mang về hiện đại giá bao nhiêu đây? Ta đã làm việc trong lĩnh vực đồ cổ cả đời. Ta chưa bao giờ nhìn thấy một viên đá quý tuyệt đẹp như vậy. Ông chủ, nếu ông hài lòng thì ra giá đi. Một kho báu đỉnh cao như vậy trị giá ít nhất 5 tỷ tệ. 5 tỷ. Có thể mua được bao nhiêu vũ khí đây? Cậu cũng quan tâm đến hàng đóng à? Nói thật, lão phu có một số ảnh hưởng ở nước ngoài, có thể giúp cậu. Thế nào, cậu muốn mua gì? Ôi trời, ngươi điên à? Ngươi muốn chinh phục thế giới? Sao giờ mới đến? Buổi chiều đầu tiên đã muộn. Xin lỗi, đến hơi muộn. Dám đến muộn trong phiên chiều đầu tiên. Bắc Lương Vương, đây là đứa con ngoan mà ngươi đã nuôi dưỡng. Bệ hạ không nói gì. Đến lượt ngươi nói sao? Im lặng. Bệ hạ, mọi người đã đến đủ rồi. Chúng ai khanh, có việc tấu lên. Không việc bãi triều. Thần có việc muốn báo. Hoàng tử Xích Tiêu bị giết. Hung Đô đã huy động được 30 vạn quân. Quân đội bây giờ đang ở biên giới. Xin bệ hạ làm chủ. Một lũ man dợ dám xúc phạm đại thiên. Bệ hạ, thần sẵn sàng dẫn quân đánh bại Hung Đô. Bắc Lương Vương hành động, nhất định sẽ đánh bại Hung Đô, khẳng định uy tín quốc gia. Hoang đường, bây giờ Cao Ly và Thổ Phồn đang để mắt đến kinh thành. Nếu điều động quân Bắc Lương, họ sẽ đi về phía nam, sợ là chúng ta bị tấn công từ tứ phía. Thực vậy. Các vị ai khanh, có giới thiệu ai không? Bệ hạ, thần nghe nói con trai thừa tướng Lục Dũng từ nhỏ đã quen thuộc với văn học quân sự. Tu vi võ thuật của hắn đã đạt đến một nửa trình độ của một cao thủ, có thể đảm nhận nhiệm vụ quan trọng này. Thần Lục Dũng sẵn sàng vì bệ hạ nhảy vào nước lửa, chết cũng không từ. Bẩm bệ hạ, trong dân gian đồn đại Lục công tử có sức mạnh đối phó được 10.000 người. Ngoài ra binh thao võ lược, hãy để hắn đảm nhận trách nhiệm này, mọi chuyện sẽ ổn thôi. Xin bệ hạ hạ lệnh để Lục Dũng đánh bại Hung Nô. Chúng ai khanh, có ý kiến gì không? Lấy ta làm lá chắn rồi. Bệ hạ, thần cũng có thể đè bẹp Hung Nô. Thần cũng có thể đè bẹp Hung Nô. Vớ vẩn, dẫn binh đâu phải trò trẻ con. Chỉ hoán quốc sự, người có gánh tội nội không? Ninh Thần, hôm qua người tưởng mình thắng Xích Tiêu, nghĩ mình có thể cầm quân sao? Đây không phải trò chơi. Im cái miệng chó của người lại. Con trai ta không phải là thứ mà bất cứ con mèo hay con chó nào cũng có thể vu khống. Bắc Lương Vương, bình tĩnh lại. Ninh Thần thật sự là một kẻ phế vật. Nếu hắn cầm quân, sợ là quân ta hoàn toàn bị tiêu diệt. Con trai ta không thể. Con trai ngươi làm được sao? Bệ hạ, từ xa xưa, đề cao tài năng, không đề cao con trả cháu. Con trai thần là người thích hợp nhất cho trận chiến này. Tại sao ta không thấy vậy? Ta 3 tuổi hết tè rầm, 6 tuổi tập võ, lúc 10 tuổi làm quen với binh pháp và tè rầm lại. Đã biết một cuốn binh pháp nổi tiếng thiên hạ. Nếu ta là một vị tướng, ta sẽ quét sạch Hung Nô. Ngươi tự tin đó, đừng nói vớ vẩn. Hầu hết sách quân sự đều được viết bởi các vị tướng đã trải qua trăm trận chiến. Một người như ngươi thậm chí chưa bao giờ ra chiến trường. Tiểu tử, ngươi dám tự nhận mình viết sách? Bắc Lương Vương, ngài lo lắng quá vì sợ người trẻ vượt lên trước mình. Ngươi, ấy, phụ vương, nếu hắn muốn tiến lên, cứ để hắn thể hiện. Dù hắn có làm gì đi chăng nữa, cũng sẽ đều bại dưới tay con. Được rồi, ngươi mạnh miệng đó. Hôm nay, ta sẽ cho ngươi thấy khoảng cách giữa ta và ngươi. Ngươi xì hơi thì nhanh lên. Nếu không một lúc nữa ngươi sẽ hối hận. Ngươi sẽ không có cơ hội thể hiện. Ngươi, sao phải tranh cãi với hắn? Hãy đưa ra chiến lược quân sự. Bệ hạ sẽ quyết định.
Đúng vậy, đây chính là nghệ thuật chiến tranh độc đáo mà Sở Vương đã đặc biệt hy sinh cho ta. Ninh Thần, ngươi lấy gì đấu với ta? 10 nghệ thuật chiến tranh, có bảng vuông và bảng tròn, có mang tam giác, có hình trụ, có hình nón, có đàn gỗng bay, có đàn vịt chạy, có mảng hạnh phúc, có mùi thơm huyền bí, có mảng lửa và mảng nước. Thực sự không ngờ Lục công tử lại có sự hiểu biết sâu sắc về nghệ thuật chiến tranh như vậy. Bệ hạ, lựa chọn không ai khác, chính là Lục công tử. Ôi trời, dựa vào binh pháp của Tôn Tẫn, nếu ta không biết tác giả là ai, ta thực sự sẽ bị ngươi lừa. Cái này, không thể nào, sao ngươi lại hiểu biết như vậy? Ngươi chưa từng ra chiến trường, không thể hiểu biết như vậy. Bắc Lương Vương, dù ngươi có thăng hoa trong 20 năm, nhưng quy luật của thế giới này là sự sống còn của kẻ mạnh nhất. Ngươi đã ra rồi. Thế nào? Ngươi có phục không? Nghệ thuật chiến tranh thực sự tốt. Nếu đã như vậy, vậy thì sự lựa chọn cho vị tướng này. Bệ hạ đợi chút, Ninh Thần, lý thuyết về nghệ thuật chiến tranh bày ra trước mặt. Ngươi vẫn không nhận ra sao? Ninh Thần, nghệ thuật chiến tranh hắn đúng là chưa từng có. Nếu không phải danh tướng trăm trận, không thể viết ra được. Thua rồi, chúng ta thua rồi. Nghệ thuật chiến tranh của cha chắc chắn là tốt, nhưng vẫn bị tổn thương trước mặt con. Nực cười, liệu ngươi có thể viết ra được một nghệ thuật hay hơn sao? Binh pháp, tất nhiên ta không biết. Nhưng ai nói đánh bại hung nô cần binh pháp? Nói vớ vẩn. Không dựa vào binh pháp, dựa vào tài chém gió sao? Bệ hạ, xin hãy loại bỏ đám gà chó này. Loại ngay Ninh Thần ra khỏi triều đình. Bệ hạ, xin hãy đưa Ninh Thần ra khỏi triều đình. Ngươi, các ngươi. Ninh Thần, lũ chuột bọ. Ta chỉ nói một câu, trước hỏa lực, chúng sinh đều bình đẳng. Chân lý là do hỏa lực tạo ra. Không có thứ binh pháp vớ vẩn nào đó. Hãy cẩn thận, hôm nay ta sẽ cho người biết chiến tranh là gì. Hành động đi. Này, chuyện gì đang xảy ra vậy? Có động đất sao? Ninh Thần, sáng sớm ngươi đã sử dụng yêu pháp, ngươi đang cố làm hại bệ hạ. Bệ hạ, giải pháp đã đến. Xin bệ hạ di chuyển ra ngoài cung, xem tận mắt. Đi. Đó là gì vậy? Những thứ này rất giống với những đồ vật mà Ninh Thần dùng trong cuộc thi trảo thô. Nhưng nó còn lớn hơn nữa. Ninh Thần, những thứ này. Bệ hạ, đây là vũ khí bí mật mà ta đã chuẩn bị cho bệ hạ. Có nó, đừng nói hung đô, ngay cả tất cả các nước tấn công cũng không thể cản phá. Được, Đại Thiên có ngươi. Đúng là y trời. Ninh Thần nghe phong. Chấm phong ngươi làm tướng quân trấn Bắc, dẫn quân tấn công hung nô. Không thể được, thừa tướng, người có vấn đề gì? Mặc dù những vũ khí này của Ninh Thần được cho là rất nhanh, nhưng đánh trận không liên quan gì đến tốc độ. Thừa tướng chưa nghe về sức mạnh của binh quỷ sao? Từ quan điểm của ta, tốt nhất là giao phó kỹ thuật điều khiển của vật này cho Lục công tử, chắc chắn sẽ thắng trọn vẹn. Giao cho hắn, có cái con củ cải. Hơn nữa, ai nói những thứ này của ta không thể dùng để chiến đấu chứ? Bệ hạ, xe này của ai? Đó là xe của bản vương. Người muốn tấn công sao? Ta có thể không? Sẽ không bắt đền ta chứ? Đúng là hài hước. Xe của ta đao thương bất nhập, chỉ sợ ngươi không làm được. Không có khả năng. Đàn ông không nên nói không. Phải không bệ hạ? Ngươi. Cả đơn vị nghe lệnh. Thứ hai bên trái, nhập hướng 10 giờ, xe của Sở Vương. 3 loạt đạn, đồng loạt bắn. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Hoàn hảo. Đáng chết. Thứ ngươi vừa hạ là xe do Tiên Hoàng ban tặng. Ngươi đang báng bộ Tiên Hoàng. Sở Vương, chính ngươi đã đồng ý. Tất cả các binh sĩ đều có thể làm chứng.
Bệ hạ, thế nào? Truyền lệnh, phong Ninh Thần làm đại tướng quân, dẫn quân tấn công Hùng Nô. Chúng Ái Khanh, giờ đã chọn được người. Vậy thì chúng ta hãy thảo luận tiếp nhé. Nên phân bổ bao nhiêu quân cho tướng? Bệ hạ, quân Bắc Lương phân tán đến nhiều nơi để trấn giữ kinh thành. Hiện tại có thể huy động 10 vạn binh mã. Chỉ có 10 vạn. Đúng vậy, hơn nữa 10 vạn quân này đã bị Trần Trí Bảo bắt đi. Trận chiến với Hùng Đô đến nay cũng đã tổn hao rất nhiều. Cái gì? Sao chỉ còn 10 vạn quân bảo vệ kinh thành? Các vị có ý tưởng gì không? Ta nghĩ Đại Thiên phải có hàng triệu quân. Sao bây giờ lại khó khăn như vậy? Dù Đại Thiên có hàng triệu quân, nhưng phân tán nhiều nơi, những nơi quan trọng đều cần được bảo vệ. Nếu điều động bất hợp lý, sợ trộm sẽ hoành hành, người dân khốn khổ. Lẽ nào các người muốn con ta một mình đối mặt với 30 vạn quân? Bệ hạ, thần nhớ rõ, ngoài kinh thành còn có 5.000 ngụy quân. Chú ý hay. Ninh Thần, người dẫn 5.000 quân đến giải cứu Trần Chi Bạch trước. Sau đó, lãnh đạo đội quân 100.000 người chiến đấu chống lại Hùng Nô. Này, phương pháp này khả thi đấy. Cái rắm. Khả thi, nếu thành công thì sao còn người không đi? Bắc Lương Vương. Ông sai rồi. Ai bảo ta thua thế tử Ninh Thần? Ta cũng quyết tâm tiêu diệt kẻ thù, nhưng tiếc là bất lực. Chỉ là tiểu Hung Nô, 5.000 binh mã là đủ. Bệ hạ, thần chỉ cần 5.000 binh mã để đẩy lùi 30 vạn quân Hùng Nô. Thần nhi, không được. Bệ hạ, thần nhi còn trẻ, đừng coi trọng, hỗn xược. Chiến tranh đâu phải trò trẻ con. Trước mặt bệ hạ, người muốn lừa dối sao? Bắc Lương Vương, người đang muốn ức hiếp ta sao? Bệ hạ, ta không đùa đâu. Ta chỉ cần 5.000 binh mã để đánh bại quân Hùng Nô. Nếu không có nhiều vũ khí, ta cũng không có cách. Thực ra 5.000 người là quá nhiều. Ninh Thần, một tay chơi chưa từng ra chiến trường. Đội quân 5.000 người sẽ phải đối phó với đội quân 30 vạn người. Đây đơn giản là không thể. Ninh Thần, đừng đánh giá thấp kỵ binh Hùng Nô. Ngay cả người có vũ khí cũng khó thành công được. Bệ hạ, thần sẵn sàng ban hành quân lệnh. Nếu không thể đánh bại Hùng Nô, đầu ta ở đây, con trai, không thể. Nếu còn có chuyện gì, Ninh gia chúng ta sẽ tuyệt hậu. Được, đây là người tự nói. Nếu không đẩy lùi Hung Nô, thi hành quân lệnh. Ta thấy lần này ngươi tự tìm chết. Ninh Thần, trên triều không đùa đâu. Người hối hận cũng đã quá muộn. Bệ hạ yên tâm, vì ta dám ban hành quân lệnh, ta chắc chắn sẽ có thể đánh bại Hung Nô. Được, trẫm tin ngươi. Ninh Thần, ngươi quá kích động. Thừa tướng đồng ý phân bổ 5.000 quân, rõ ràng là muốn người chết. Bệ hạ, ngươi đang lo lắng cho ta à? Ta đang nói nghiêm túc đó. Bệ hạ đừng lo lắng. Vì ta dám ban hành quân lệnh, ta chắc chắn sẽ đẩy lùi Hung Nô. Thật sao? Đương nhiên. Bệ hạ, nếu ta thực sự có thể đẩy lùi được Hung Nô, không biết có phần thưởng gì không? Cái gì? Giờ là lúc nào rồi? Ngươi còn muốn phần thưởng? Ấy, có phần thưởng thì ta mới có động lực phải không? À, đúng rồi. Bệ hạ, ngươi còn nhớ mình đã hứa gả cho một mỹ nữ tuyệt thế khác không? Ta đã nói thế à? Bệ hạ nói chuyện thật nhàm chán. Người là vua một nước, lời nói tựa vàng, sao có thể xem là trò trẻ con? Chuẩn, hoàng gia hiện chưa có công chúa phù hợp. Đợi ta tìm sau. Không có công chúa. Bệ hạ cũng được mà. Ngươi định làm gì, Thành Loan? Chém hắn. Ấy, đợi đã. Bệ hạ, ta chợt nhận ra có chuyện quan trọng. Giờ thì tạm biệt nhé. Ta vẫn độc thân, và bệ hạ cũng vậy. Ngươi hãy xem xét nhé. Hãy ra ngoài ngay, nếu ngươi thua trận này. Xem ta giết người thế nào. Thanh Loan, ngươi nghĩ hắn có to gan không? Đến cả ta cũng dám trêu chọc. Thuộc hạ không biết. Ninh Thần ca ca. Là cô sao? Tìm ta làm gì? Ta nghe nói tại triều, ngươi đã hứa sẽ dẫn 5.000 quân tinh nhuệ chiến đấu chống lại đội quân 30 vạn quân của Hùng Nô. Ta đặc biệt đến đây để tìm ngươi. Đặc biệt sao? Cô lại cười nhạo ta phải không? Cười nhạo gì chứ? Họ không tin ngươi, nhưng ta tin ngươi. Chờ ngươi khải hoàn, ta sẽ bảo hoàng tỷ chủ trì hôn lễ. Này, đừng. Ninh Thần ca ca, dù sao thì ta cũng là một công chúa. Ngươi đối xử với ta vậy sao? Sự thay đổi của cô quá đột ngột.
Ta vẫn thích vẻ ngang ngược ban đầu của cô hơn. Người ta biết sai rồi mà. Người có thể tha thứ cho ta được không? Không được, ta còn có chuyện khác cần làm, cáo từ. Phương pháp mà mấy đứa em đăng Facebook chỉ lại không có tác dụng. Đàn ông không phải ai cũng vậy. Ninh Thần, đời này ngươi không thể thoát khỏi tay ta. Cứ thấy sợ sợ. Đây là 5.000 người lính của ta. Quý vị đang xem trên Vâng, YouTube. những người lính này là những lão binh còn sót lại. Thuộc hạ lựa chọn cẩn thận, chỉ có 18 người dùng được. Này, các người qua đây, ra mặt tướng quân. Nhanh lên. Được được. Điện hạ, nên làm gì đây? Yên tâm. Hôm nay ta sẽ cho họ biết. Trong chiến tranh, không phải vì lợi nhuận, mà vì lợi lộc. Rất tốt. Mọi người, bắt đầu từ hôm nay, các ngươi là lính của bổn thế tử. Mã hiệu Bắc Lương 18 kỵ binh. Hãy cầm lấy cái này và đưa họ đi tập sử dụng vũ khí. Thành Thành, để người khác đi phía sau. Ta cũng cần phải đi. Sao cô tới đây? Công chúa điện hạ, chúng ta đi chiến đấu. Không phải đi chơi, rất nguy hiểm. Đúng rồi, công chúa điện hạ, mau về nhà đi. Được rồi, để cô ta theo. Dù sao, trận chiến này cũng rất dễ. Cảm ơn phu quân. Còn chưa kết hôn, đừng có như vậy nữa. Ngoan ngoãn nghe lời. Đi nào. Điện hạ, đã đến rồi. Ninh Thần, ngươi sẽ bảo vệ ta phải không? Nếu cô ngoan ngoãn, ta sẽ bảo vệ cô. Nếu không vâng lời, ta ném cô cho kẻ thù. Đại nhân, không biết cần đám thương binh chúng ta làm gì. Tìm các ngươi là muốn các ngươi ra trận. Ngài xem chúng ta đi. Chỉ mang nổi một cây đao, sao có thể tiêu diệt kẻ thù? Yên tâm, cứ theo ta. Kể cả ngươi ngồi, cũng cho các ngươi cảm giác tiêu diệt kẻ thù. Ta chỉ muốn hỏi các ngươi có sẵn sàng cùng ta ra trận để tiêu diệt kẻ thù không? Tất nhiên, kể cả có chết thì sao? Giết chúng, ta muốn tiêu diệt bọn chúng, để chúng biết ta đã quay lại. Tốt. Tiếp theo ta sẽ đưa ngươi trở lại với thú vui tiêu diệt kẻ thù. Trần Trí Bảo, hãy ngoan ngoãn đầu hàng. Ngươi không có lối thoát. Bắc Lương quân có thể chết, Bắc Lương quân không đầu hàng. Chỉ cần ta còn một hơi thở, các ngươi đừng hòng tiến lên một bước. Bắc Lương quân tử trận. Đừng có dũng cảm làm gì. Bắc Lương vương chỉ là đồ trong túi ta. Sẽ không có tiếp viện đâu. Ngay cả khi không có tiếp viện, chúng ta có tử trận tại đây, cũng sẽ có người kế nhiệm đưa ngươi lên đường. Ngươi đang muốn nói về Ninh Thần, tên thế tử công tử bột đó phải không? Ngươi có thể yên tâm. Mối thù giết con ta không đội trời chung. Giết hắn trước, quay lại Đại Thiên, quân ta sẽ vẫn là bất khả chiến bại. Tướng quân, binh lực hiện giờ không thể chống nổi. Chúng ta rút lui về phòng thủ thì sao? Nếu cứ tiếp tục, huynh đệ đều gặp nguy hiểm. Đừng hoảng sợ, ta đã nhận được tin. Tiếp viện đang đến. Chờ tiếp viện tới, huynh đệ chúng ta có thể được cứu. Với binh quyền hiện tại của ngươi, cho dù là Vương Bắc Lương đích thân chỉ huy, hắn cũng không thể chống đỡ được phong ấn băng của hung đô. Ta khuyên ngươi nên ngoan ngoãn đầu hàng. Ta có thể phong ngươi vạn hộ hầu. Suy nghĩ viển vông. Bổn tướng suốt đời chỉ phục tùng kẻ mạnh. Ngoại trừ vương gia, không ai có quyền ra lệnh cho ta. Tướng quân, chúng ta thực sự không thể trụ nổi nữa. Ra lệnh. Chừng nào còn hơi thở, cũng phải chiến đấu đến cùng. Dạ. Bướng bỉnh lắm. Nếu đã như vậy, hãy lên đường cùng với 100.000 quân Bắc Lương. Giết chúng cho ta, không được bỏ sót các huynh đệ.
Viện binh đến rồi, quân tiếp viện của chúng ta đang tới. Các huynh đệ, quân tiếp viện sẽ sớm đến. Ta không nhìn rõ ai chỉ huy. Có phải là vương gia đích thân đến không? Đó là Thế tử điện hạ. Ngươi nói gì? Đó là Thế tử điện hạ. Ninh thần, có bao nhiêu quân? Có lẽ là một đội quân. 5.000 quân. Trần Chí bảo, ngươi đang diễn hả? 5.000 binh mã. Và Bắc Lương, cử Thế tử đích thần dẫn quân. Đại Thiên sắp diệt vong phải không? Đừng hạnh phúc quá sớm. Cho dù quân Đại Thiên của chúng ta chỉ có 5.000 quân, ngươi dám xâm phạm Đại Thiên, ta lấy đầu của ngươi. Nói không biết ngượng. Chỉ là một tên công tử bột. Đừng nói 5.000. Ngay cả khi cho hắn 50.000 cũng không thể làm tổn thương ta. Nghe lệnh của ta, toàn quân tấn công, tiêu diệt Bắc Lương, tiêu diệt Đại Thiên. Xin lỗi, ta không thể bảo vệ Đại Thiên. Các anh em, Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. ôi, cái gì thế này? Ta sẽ phá hủy hung đồ các người. Không sai, phu quân ta rất lợi hại. Đó là Ninh thần. Chính ngươi đã giết con ta. Con trai của ngươi. Ta đã giết quá nhiều người, không nhớ con ngươi là ai. Thế tử, đây là quân tiếp viện mà ngài mang đến cho chúng ta. Ninh thần, ngươi lại mang theo một nhóm người già yếu, bệnh tật đến cứu viện. Đúng vậy, chính là vậy. Ninh thần, người đáng chết, đây là chiến trường, không phải nơi ngươi đùa giỡn. Chà, nếu ngươi mang theo 5.000 binh sĩ tinh nhuệ, bản vương vẫn còn hơi cấn cấn. Nhưng mà bây giờ, ngươi lại mang đến một đám thương binh. Thế này là quá đủ để đánh bại ngươi rồi. Các huynh đệ, tên này nói lũ phế vật đó có thể chịu được 100.000 kỵ binh của chúng ta. Các ngươi nói xem, não của hắn có vấn đề không? Ninh thần, hôm nay tất cả các ngươi sẽ chết ở đây. Lấy đầu của ngươi, tế con trai ta. Nếu ta là ngươi, ta đã chạy trốn lâu rồi. Nực cười, ta nghĩ ngươi có vấn đề về tâm trí. Đừng có tỏ ra bí ẩn ở đây nữa. Ngươi nghĩ những lời nói dối rẻ tiền có thể làm ta sợ hãi? Ngu xuẩn. Hôm nay ta muốn đánh bại Đại Thiên. Ninh thần, ngươi làm vớ vẩn gì vậy? Ngươi có biết sẽ làm bao nhiêu huynh đệ chết vì ngươi? Ta tính rồi, ta sẽ liều mình chống trả. Ngươi nhanh rời đi, sống mai danh ẩn tích, để lưu lại dòng máu cho Ninh gia. Ngươi trung thành đó, chỉ là đầu óc ngươi chưa nảy số. Bổn thế tử dám đến đây, tất nhiên ta có cách của mình. Ngươi chỉ cần theo bổn thế tử đánh bại hung nô. Chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Các huynh đệ, tấn công. Chuẩn bị. Vâng, điện hạ. Các người đang mơ mộng. Ai trong số những người lính có thể bắt sống Trần Chi Bảo và Ninh thần? Thưởng 10.000 lạng vàng. Bắc Lương quân chuẩn bị chiến đấu sinh tử. Sao vậy? Không thể nào. Lão Vương, xin hãy rút lui nhanh chóng, nếu không toàn quân sẽ bị tiêu diệt. Rút nhanh.
Điện hạ, họ đang chuẩn bị trốn thoát. Yên tâm, không thể trốn. Ta có đang mơ không? 100.000 quân hung nô bị tiêu diệt hoàn toàn. Thế tử, ngài vừa gọi cái này là cái gì? Sao mạnh mẽ vậy? Tất nhiên là điện hạ ta rất lợi hại. Trước chuyện này, điện hạ đã tiêu diệt toàn bộ 200.000 quân hung nô còn lại. Nếu không đã đến từ lâu rồi. Cái gì? 200.000 quân còn lại bị tiêu diệt hết. Bắc Lương quân có thế tử. Bắc Lương, bất khả chiến bại. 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 Điện hạ, thấy ta thế nào? Đẹp lắm. Điện hạ, có nhiều người đang nhìn đó. Làm gì có? Có ai nhìn thấy gì không? Này, còn ta thì sao? Cô cũng đã làm rất tốt. Nhưng ta vẫn nghĩ cô làm tốt hơn. Lại đây nào. Trần Trí Bảo tham kiến thế tử điện hạ. Trước đây thuộc hạ bị mù. Hy vọng thế tử điện hạ đừng để bồ. Này, không sao đâu, Trần tướng quân chỉ lo cho nước. Tạ thế tử, thuộc hạ sẵn sàng theo thế tử đến cùng. Được, khi ta đến, đã đẩy lùi được quân hung nô, nhưng vẫn có nhiều cá lọt lưới. Những gì còn lại, làm phiền Trần tướng quân. Bệ hạ, cuộc chiến ở kinh thành hiện đang căng thẳng. Không có tin tức gì về quân tiếp viện do Ninh Thần chỉ huy. Tại sao không để con trai ta dẫn 200.000 quân tinh nhuệ đến hỗ trợ? Thần sẵn sàng chia sẻ nỗi lo này với bệ hạ. Thừa tướng rất biết tính toán. Con trai ta ra trận chỉ với 5.000 thương binh. Bây giờ đến lượt người tham chiến, lại có ngay 200.000 binh sĩ tinh nhuệ. Ngươi cho rằng Bắc Lương ta dễ bắt nạt sao? Bắc Lương Vương, đừng trách. Thực sự không thể thu hút được nhiều người như vậy vào thời điểm đó. Đủ rồi, các người không thấy trẫm đang ngồi đây sao? Bẩm bảo. Khởi bẩm bệ hạ, có chuyện lớn rồi. Nói đi, thế tử Bắc Lương đánh bại kỵ binh hung nô, quân hung nô bị tiêu diệt hoàn toàn, có thể đảm bảo 200 năm sau không phải lo lắng gì. Không thể nào. 5.000 quân thương binh đánh bại 30 vạn quân, đây có còn là thiên lý không? Cầu nô tài, sao người dám nói dối? Bệ hạ, thần thề với thiên địa.com tuyệt đối không nói dối. Và đó không phải là 200.000, đầy đủ 30 vạn. Thế tử Bắc Lương đánh bại tất cả, vua hung nô bị giết ngay tại chỗ. Thật to gan, vẫn còn dám cuồng ngôn loạn ngữ, lừa dối hoàng đế. Người đâu, kéo ra ngoài, chảm đi. Khoan, thừa tướng dường như không thích nghe tin vui, ngược lại hy vọng Bắc Lương thất thủ. Ninh Thần, người lắm mồm lắm. Đương nhiên, ta cũng mong kinh thành sẽ bình yên, đánh bại kỵ binh hung nô một lần nữa. Nhưng không phải người có thể làm được. Bổn công chúa theo suốt chặng đường, bản thân đã thấy. Con dạ được sao? Công chúa bây giờ sắp gả vào Bắc Lương. Ai biết được, có kết bè phái với hắn không? Ngươi, quá đáng rồi đó. Ninh Thần, hắn bắt nạt ta. Ấy, yên tâm. Này, lão cẩu, ngươi dựa vào cái gì mà nói không phải công lao của ta? Dựa vào cái miệng ngốc của ngươi sao? Ngươi đã xúc phạm mệnh quan triều đình, tội không thể tha. Bệ hạ, không thể tha cho hắn. Này, ta cũng là mệnh quan của triều đình. Chính ngươi đã chôn vùi công lao của ta, muốn trừng phạt thì phải phạt ngươi trước. Tất cả văn võ bá quan trong triều đều đưa ra ý kiến. Với 5.000 người, có thể đẩy lùi đội quân 30 vạn người. Có thể được không? Có gì mà không được. Con trai ta nói rằng đánh bại hung nô chính là như vậy. Đừng nói 5.000 người, cho dù 50.000 binh mã muốn đánh bại 100.000 kỵ binh cũng là thần kỳ. Chỉ tưởng tượng mới ra. Bệ hạ phải trừng phạt hắn thật nặng. Ninh Thần có lý do nghi ngờ người cấu kết với hung nô. Nếu không thì làm sao họ có thể rút lui dễ dàng như vậy? À, hóa ra là vậy. Chẳng trách lại lạ đến vậy. Câm miệng, dám xúc phạm phu quân ta, cẩn thận, ta xử ngươi. Công chúa phải nhớ, không thể đánh thức một kẻ giả vờ ngủ. Cái gì mà giả vờ ngủ? Ngươi chỉ đang lừa dối. Ngay cả khi có 30 vạn quân đứng đó để ngươi tiêu diệt, ngươi cũng không giết rẻ. Đúng vậy, các ngươi luôn ra giả nói tiêu diệt hung nô. Ai có thể làm chứng? Binh lính còn đó. Toàn bộ binh lính tham chiến có thể làm chứng. Thừa tượng, lẽ nào ngươi nghĩ ta mua hết chúng sao? Điều này không dễ nói. Như chúng ta biết, Bắc Lương quân là quân của Bắc Lương Vương, tất nhiên là sẽ nghe lời Ninh gia ngươi. Ngươi lại xì hơi, ta trung thành với bệ hạ. Thiên địa.com chứng giám. Được rồi, còn kết quả ra sao, ta sẽ biết khi chờ báo cáo trận chiến. Việc Ninh Thần đánh bại hung nô là một thành tựu vô song. Chấm sẽ không bao giờ cho phép bất cứ ai nói xấu hắn. Bệ hạ, lão thần cảm thấy việc này cần phải điều tra nội bộ. Đại tướng quân thông đồng phản quốc, hậu quả có thể rất thảm khốc. Thừa tướng, trước khi có bằng chứng, đừng nói chuyện này nữa. Chấm tự có quyết định.
Tạ ơn bệ hạ tin tưởng. Ninh Thần bước tới nghe phong. Lần này ngươi đã đánh bại hung nô, tam quân dũng cảm, chấm đặc biệt chỉ định ngươi là Ngô An Hầu. Phong, Thái Ấp, Thường, vạn lượng vàng. Tạ chủ Long ân. À, đúng rồi, bệ hạ, ngươi vẫn còn phần thưởng mà chúng ta đã đề cập trước đó chứ. Ngươi đừng gây rối, chuyện đó nói sau với ngươi. Hay quá, hay quá, điện hạ cuối cùng đã trở thành hầu tước, nhờ Thanh Thanh giúp ta. Tất nhiên, Phù Tang sứ giả xin được tiếp kiến. Sứ giả Phù Tang, họ đến làm gì? Không ngờ tiểu tử Ninh Thần này lại thực sự đánh bại quân hung nô. May mắn thay ta đã chuẩn bị sẵn. Tiếp theo, phải nhờ vào Phù Tang. Mời sứ giả Phù Tang vào điện. Sứ giả Phù Tang, bái kiến nữ đế. Sứ giả vượt ngàn dặm đến Đại Thiên. Có chuyện gì vậy? Cầu hôn. Cầu hôn? Cầu hôn ai? Hoàng đế Phù Tang chúng ta đã ngưỡng mộ Đại Thiên từ lâu. Nghe nói nữ đế rất duyên dáng, lồng lộn vô song. Ta được lệnh đặc biệt cầu hôn Đại Thiên, cưới nữ đế làm hoàng hậu của nước ta. Một nước nhỏ cũng thèm muốn Đại Thiên nữ đế, muốn chết. Sứ giả cứ đùa, chấm là Kiều Ngũ Chí Tôn, là vua của một nước, sao có thể kết thân với các người? Đừng nhắc đến chuyện này. Nữ đế, người không muốn nghe điều kiện của Phù Tang ta sao? Cho dù điều kiện của ngươi là gì, ta sẽ không đồng ý. Sao đến lượt chó hoàng các ngươi? Tiểu tử, ngươi là ai? Ngươi có tiếng nói gì? Ngươi có biết ta là ai? Không hiểu tiếng người à? Ta nói, ngươi là một con chó. Ngươi, nữ đế, thái độ của Đại Thiên thế này sao? Ninh Thần là hầu tước, Ngô An Hầu và Thế tử Bắc Lương. Ý của hắn cũng là ý của chấm. Ngô An Hầu, nếu đã như vậy, Hải quân Phù Tang không thể bảo vệ những người dân trên bờ biển Đông Hải nữa. Ngươi dám đe dọa chấm? Cô cũng biết đây là lời đe dọa sao? Đại Thiên muốn được bảo vệ bởi Hải quân Phù Tang, phải ngoan ngoãn hợp tác với ta. Bệ hạ, điều sứ giả nói có lý. Nếu làm họ tức giận, khi đó người dân dọc bờ biển sẽ bị ảnh hưởng. Thừa tướng, không phải cũng muốn ta kết hôn chứ? Thần không dám, nhưng không thể bỏ qua sự an toàn của người dân ở biển Hoa Đông. Sứ giả Phù Tang, chấm sẽ không bao giờ kết hôn hoàng đế các ngươi. Nếu có điều kiện khác, ngươi có thể nói. Nếu đã như vậy, các người phải cống nạp Phù Tang và trở thành chư hầu. 1 triệu lạng bạc và 3.000 mỹ nhân mỗi năm. Nhân tiện, ta sẽ cầu hôn công chúa Vĩnh Ninh một lần nữa. Chỉ bằng cách này chúng ta mới có thể bảo vệ được sự an toàn của Đại Thiên. Ngươi nói gì? Các người muốn 1 triệu lượng và 3.000 người đẹp mỗi năm, còn muốn công chúa của Đại Thiên. Đúng, ngươi xứng với điều đó sao? Không nhìn lại xem, đúng là xấu xúc phạm người nhìn. Chưa nổi 2 mét bẻ đôi, bổn công chúa đẹp như tiên nữ, tài đức song toàn, body chuẩn đét, hổ báo từ ta là mây trên trời, ngươi là phần dưới đất, ta hô mưa gói gió, ngươi nằm một chỗ, quân ta chọn cũng phải hơn ngươi triệu lần. Tên lùn lẽ này, máu cút cho ta. Thoải mái rồi, may là cô không hành động như vậy khi ta hủy hôn. Điều đó khác, ta hủy hôn, ta đâu thèm một con cóc ghẻ. Cô, thật là vô lý. Nếu các người không xin lỗi Phù Tang chúng ta, tất cả các điều kiện được nhân đôi. Không thể được. Đại Thiên dùng vũ lực thu phục, thiên tử bảo vệ đất nước, thiên tử mất nước mất. Không cống nạp, không nhượng lại lãnh thổ, không chư hầu, không kết hôn. Sao ngươi, một đất nước nhỏ bé như ngươi, dám to gan ở đây? Ngươi có nghĩ khẩu pháo của ta không đủ lớn? Ngô An Hầu, mặc dù vũ khí ma thuật của ngươi rất mạnh mẽ, nhưng nó chỉ được sử dụng trên bờ. Sự an toàn của người dân ở biển Hoa Đông vẫn cần được Hải quân Phù Tang bảo vệ. Cho ta 1 triệu, ta có thể thổi Phù Tang thành từng mảnh. Nữ đế bệ hạ, cô nghĩ sao? Điều kiện của người quá khắc nghiệt. Xin lỗi, không thể đồng ý. Nếu đã như vậy, Phù Tang chúng ta đã chuẩn bị kế hoạch thứ 2. Xin mời nói, Phù Tang chúng ta có 2 cuộc thi. Nếu Đại Thiên thắng, coi như chúng ta chưa nói gì. Nếu Đại Thiên thua, mọi điều kiện vừa rồi phải nhân đôi. Chúng Ái Khanh có đề xuất gì? Bệ hạ, Đại Thiên tuyệt đối không thể cúi đầu phục tùng. Lẽ nào ngươi từ bỏ người dân biển Hoa Đông? Ta nói như vậy khi nào? Đợi chúng ta cúi đầu kính trọng, hoàn toàn không thể. Vậy nếu đã như vậy, tại sao không để Phù Tang và Bắc Lương Vương tranh tài? Nếu Thế tử Bắc Lương thắng, tất nhiên là mọi người đều vui vẻ. Nếu Thế tử Bắc Lương thua, đây cũng coi như ý trời định. Ngươi có thể tranh tài. Ngươi nghĩ chúng ta sợ sao? Thế tử sẽ đích thân ra tay. Ninh Thần, ngươi chắc chắn chứ? Bệ hạ, ta tin là Ninh Thần có thể làm được. Bệ hạ hãy yên tâm đến mấy. Đối phó với chúng, ta cũng dọn sạch. Tiểu tử, muốn chết? Nếu phải chết, thì là ngươi chết. Trận đầu, chúng ta so tài về sức mạnh. Mọi người có thấy cái lư phía trước không? Ai nâng được cao nhất, người đó sẽ thắng.
Chiếc lư đồng này là vũ khí thiêng liêng của Phù Tang để cai trị đất nước. Nặng mang theo thứ này. Nếu muốn nhấc cái lư này, ít nhất cũng là bậc thầy không gian. Phù Tang ở đây, họ sẽ nhấc được sao? Banda, có. Nữ đế bệ hạ, đây là thí sinh của Phù Tang ta. Tokudakuto, ai có thể đánh bại hắn ở vòng này? Chúng ta sẽ nhận thua. Tokudakuto, chính hắn là nhân vật lịch sử vĩ đại nhất ở Phù Tang, người được cho là có sức mạnh vô song. Ta nhớ khi hắn thiết lập một vành đai ở biển Hoa Đông, đánh bại cả trăm thiên tài từ nhiều quốc gia khác nhau liên tiếp, biệt danh là Hàn Sơn Vương. Ninh Thần, người có thể đối phó với tên to cao đen hôi này không? Đừng hoang, có ai sẵn lòng đến thử không? Thần muốn thử. Thật bất ngờ là không ai trong số các cao thủ đại thiên có thể nhấc được nó. Này, không quan trọng, không phải vẫn còn có Võ An Hầu sao? Ta tin hắn sẽ có thể đánh bại chủ nhân Phù Tang. Thừa tướng yên tâm, ta có cách riêng. Người biết thuật độn thổ phải không? Đợi một chút, giúp ta đặt cái này xuống dưới. 3,14 mét ngay bên dưới. Không được sai sót. Được rồi. Phế vật, ta nghĩ đại thiên đều là đám phế vật cả thôi. Di chuyển, hắn đã nhấc nó lên, sức mạnh khủng khiếp quá. Cái gì? Hắn thực sự đã nhấc bổng cái lư đồng đó lên. Đã nâng lên cách mặt đất một thước. Đáng chết. Hắn nhấc lên rất dễ dàng. Có vẻ như Tokudakuto đã bước vào cảnh giới cao nhân. Không ngờ Phù Tang lại có cao thủ như vậy. Tương lai chắc chắn là mối nguy hại. Ba thước, thực sự là 3 thước. Có quá đáng sợ không? Có vẻ như Phù Tang chúng ta đã thắng trận đầu. Thanh Loan, người cho Ninh Thần có thể đánh bại Tokudakuto không? Sẽ có cách. Nữ đế bệ hạ, còn chờ gì nữa? Nếu các người không có thí sinh nào lên, công bố kết quả đi. Ninh Thần, nhìn thấy chuyện tốt ngươi làm chưa? Không phải vì ngươi. Đại thiên ta cũng đâu phải cống nạp hàng năm nhiều như vậy. Nghe ý các ngươi đã nghĩ đến việc để đại thiên chúng ta cống nạp tiền cho chúng. Răng sắc và miệng sắc, nói năng sắc bén chỉ là dũng cảm của kẻ hèn nhát. Ngươi có thể làm gì? Bệ hạ hãy yên tâm, ta tự có cách. Tiêu diệt hết những thứ quỷ dị đó. Ninh Thần, ngươi có biết người đang nói cái gì không? Nói sự thật. Ninh Thần, ngươi đã chuẩn bị con át chủ bài nào chưa? Cho ta xem đi. Đừng lợi dụng ta. Ninh Thần, ngươi không thấy xấu hổ sao? Ai không biết ngươi chưa từng luyện võ? Chói gà không chặt. Ngươi còn đòi nhấc lư đồng. Ngươi rõ ràng đang gây chuyện. Điện hạ, hãy để ta đưa đến đó nhé. Không cần, chỉ một mảnh giấy. Ta sẽ tự làm điều đó. Nếu ngươi có thể nhấc cái này lên, ta công nhận ngươi là chủ. Này, đừng, ta không có thói quen nuôi thú cưng, đặc biệt là thú cưng lai. Kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Ngô An Hầu, ngươi lang thang ở đó làm gì? Có nâng được không? Đơn giản, nâng nó lên có là gì? Bổn An Hầu không cần dùng tay cũng nâng lên được. Không thể, ngươi nghĩ mình trên sao hỏa sao? Dám bắt nạt ta? Đúng vậy, Ninh Thần, ngươi không dám sao? Nhận thua đi, để tránh mất mặt đại thiên. Câm miệng, Ninh Thần mạnh hơn ngươi vạn lần. Nếu có can đảm ngươi lên đi.
Nếu ngươi làm được, ta quỳ xuống trước mặt ngươi xin lỗi. Nếu không làm được, còn việc nhân đôi yêu cầu ngươi vừa đề cập thì sao? Được. Không được, 2 triệu lượng mỗi năm. Thua thì sao? Sẽ làm lung lay nền tảng Đại Thiên. Ninh Thần, bản vương thấy ngươi chính là kẻ phản bội lớn nhất của Đại Thiên. Ồn ào cái gì? Bệ hạ còn chưa nói, ngươi nói gì? Ninh Thần, đừng đùa chấm đó. Ngươi có chắc không? Bẩm bệ hạ. Thần, rất chắc chắn. Được, vậy hãy cho chấm chiêm ngưỡng đi. Bệ hạ, không được phép. Thừa tướng không cần nói nữa, dùng người không nghi ngờ. Giờ ngươi vẫn chưa hiểu đạo lý này sao? Nhìn ngươi xem. Không thấy hoàng đế nói gì sao? Mọi người lui lại. Bổn thế tử sắp thể hiện sức mạnh của mình. Ta sẽ không chịu trách nhiệm nếu ta giết tất cả mọi người ở đây. Giỏi biện minh lắm. Ngay cả khi các vị thần đất trong truyền thuyết đến cũng không có tác dụng. Lần đầu chơi thuốc nổ, sức sát thương chưa rõ. Tốt nhất là lùi lại xa chút, cẩn thận vẫn hơn. Ninh Thần, nếu như người sợ hãi thì nhanh chóng đầu hàng đi, tiếp tục di chuyển. Người định trốn thoát sao? Kẻ phản bội làm hại đất nước. Bệ hạ, hãy thừa nhận thua. Cố gắng giảm tổn thất của ta càng nhiều càng tốt. Ninh Thần, sao người không nhanh lên? Bệ hạ, ta tới đây. Hãy nhìn vào dáng long thập bát trường của ta. Khang Long yêu hồn. Ngươi làm ta cười chết mất. Còn gào to như vậy, ta nghĩ người sẽ hối hận nếu làm như vậy. Ninh Thần, ngươi chính là kẻ phản quốc. Sao không nhanh đầu hàng? Ninh Thần, vì sao không có phản ứng? Có sai sót gì không? Cứ bình tĩnh, đợi tín hiệu truyền đến, sẽ được bay. Bay. Hắn đã nhấc nó lên mà không cần dùng tay. Tại sao lại như vậy? Lẽ nào hắn đã che giấu sức mạnh? Xem ta không thể giữ lại hắn. Không thể nào. Ngay cả ta cũng không nhấc được. Sao vào tay hắn lại như chơi đồ vậy? Điện hạ thắng, điện hạ giỏi quá. Phu quân ta lợi hại quá. Được. Chấm tuyên bố, người thắng trận đấu này là Ngô An Hầu. Không thể nào, tuyệt đối không thể. Tiểu quỷ, quỳ xuống xin ta. Ngươi đã dùng yêu pháp gì? Trạng thái vô liêm sỉ của ngươi thực sự giống với trạng thái một số hành vi xấu trước đây của ngươi. Này, hai người có họ hàng gì không? Được. Nếu đã như vậy, hãy đấu ván thứ hai. Nếu ta thua, ta cúi đầu nhận sai. Được rồi, lại đây. Vậy thì chúng ta chiến đấu đến chết. Ai sống sót sẽ thắng. Cái gì? Đấu sinh tử sao? Ngô An Hầu chúng ta đâu cần phải đánh một trận sinh tử với hạng người hạ đẳng như ngươi. Sứ giả, ngươi đang đùa ta à? Các người không cần đấu, nhưng chúng ta không thể đảm bảo với tầng lớp tiện dân như các người ở biển Hoa Đông. Ngươi, được rồi. Mặc dù có một số giảm giá, nhưng ta vẫn nóng lòng muốn quay về tán gái. Này, tiểu quỷ, nếu ngươi có tài cán gì, hãy lôi hết ra. Nếu đã như vậy, Kim ra, ngươi tỉ thí với Võ An Hầu nhé. Vâng, Ngô An Hầu xin chỉ giáo. Không ác cảm với ta. Khi ngươi chết, đây là đòn chém của thần sát. Đòn chém của thần sát là gì? Truyền thuyết kể rằng đó là bí kíp của người sát thủ hàng đầu Phù Tang. Bất kể là ai, nếu bị chém trúng, chết không toàn thây. Ôi trời, hắn lợi hại quá. Nghe nói, để luyện được đòn chém này, phải thách thức 100 thiên tài liên tiếp và dùng máu của họ để tưới năng lượng kiếm. Lẽ nào hắn đã... Đúng vậy, Kimuza đã giết hơn 130 cao thủ của các ngươi trên đường đến đây. Còn giết nhiều hơn chiến thần khai quốc các ngươi. Võ An Hầu của ngươi, xong rồi. Nếu đúng như vậy, điện hạ tiêu rồi. Ninh Thần, lần này để ta xem ngươi làm gì. Ngăn chặn đại nghiệp bổn vương thế nào. Ninh Thần, cẩn thận nhé. Đao của hắn rất lợi hại. Chuyện nhỏ. Ta nói con dao của ngươi. Âm đạo sĩ Minh. Cầm gió, cầm nước, cầm gáo, một nhát. Là trâu chơi. Muốn nạp mạng thì vào đây. 100% trúng mục tiêu. Thì cũng lợi hại, nhưng chưa đúng ý ta. Nếu điện hạ thực sự không làm được, chúng ta cứ nhận thua. Dù sao thì ván đầu đã thắng. Yên tâm, bổn điện hạ hôm nay mang theo ám khí.
để hắn biết thế nào gọi là tùy cơ ứng biến. Ninh Thần, người ngốc sao? Có ám khí lại còn nói ra, đây là đang bị dọa. Sợ đến bắt đầu nói nhảm. Ngu ngốc, Kimuza chỉ cần một đao là chém nát ám khí của người. Điện hạ, thần sát đao, có đao khí bao quanh, không gì có thể đến gần. Cho dù có dùng ám khí cũng khó mà trúng. Yên tâm, đao của Kimuza rất nhanh. Thế tử điện hạ có chết cũng không thấy đau đớn. Người chưa bao giờ chết sao biết không đau. Kimuza, chém chết hắn. Kimuza, từng đao một, chém hắn thành từng khúc. Này, đừng nói nhảm nữa. Bắt đầu đi, ta đang vội. Kiếm của ngươi đâu? Đánh ngươi, cần gì đến kiếm? Thế này là đủ rồi. Cận kề cái chết vẫn kiêu ngạo, đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Bắc Lương Vương, ta thấy sau lần tỷ thí này, Bắc Lương sắp thay đổi người thừa kế. Nếu Ninh Thần có chuyện, chấm sẽ xuất quân chiếm Phủ Tang, để toàn bộ Phủ Tang đền mạng cho hắn. Chu Chấn Thiên, nếu Ninh Thần bại, bằng mọi giá phải cứu, không được để xảy ra chuyện gì. Dạ, điện hạ. Ngươi đã từng thấy kiếm phong Nhân Tuyết chưa? Thấy cái con củ cải, hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy sức mạnh của khoa học. Điện hạ, ám khí của ngài đều bị hắn chém hết. Sao lại thế? Ninh Thần, Ninh Thần. Tiểu tử, ám khí của người rất nhanh, nhưng không thể làm gì trước mặt ta. Kimuza, chém hết ám khí của hắn, rồi giết hắn, để hắn cảm thấy tuyệt vọng những giây cuối đời. Ngươi chơi trò chém hoa của sao? Vịt chết có cái miệng dai, chịu chết đi. Ấy, khoan đã. Ngươi thích chơi game chém hoa của bà. Nếu ta lấy của liệu đạn này ra, người có dám chém không? Thật đáng tiếc khi phải phí một của liệu đạn. Nhưng hắn lợi hại quá. Ninh Thần vẫn đang chật vật. Vừa rồi lấy rất nhiều vũ khí, nhưng đều bị Kimuza tránh được hết. Bây giờ lại lấy ám khí lớn vậy thì có ích gì? Ninh Thần ca ca, cẩn thận. Đây là số phận của ngươi khi đối đầu với Phủ Tang chúng ta. Này, hoa của đây chém đi. Quá độc ác. Ngươi luyện tập loại võ thuật gì vậy? Đại ca, thời đại nào rồi còn luyện võ? Điện hạ thắng rồi. Ninh Thần, ngươi đẹp trai quá. Phí lời. Đây không phải là điều ai cũng biết sao? Đây là vũ khí ngươi mới nghiên cứu gần đây à? Phế vật. Ninh Thần, ngươi đã giết Phủ Tang thần. Có gì đâu, ta đã nói rồi. Thời đại đã đổi thay. Ninh Thần, đây không phải là đấu võ, là ngươi gian lận, còn dùng cả ám khí, cái rắm. Ta đã nhắc nhở hắn trước đó. Ai bảo hắn đam mê trò chém hoa quả? Đúng rồi. Tiểu quỷ, lúc nãy ngươi nói gì? Ngươi có muốn thừa nhận thất bại hay không? Có nhận thua không? Xin Ngô An Hầu, tha cho ta một mạng. Ta nói cho ngươi một bí mật. Bí mật gì? Bệ hạ, cẩn thận nào. Có vẻ như có một bí mật lớn đằng sau sứ giả Phủ Tang này. Thông tin quân sự khẩn cấp 800 dặm, 3 vương quốc hùng đô, Cao Ly và Phủ Tang thống nhất và đang tiến đánh. Xin triều đình khẩn trương hỗ trợ. Cái gì? Ba nước này từ khi nào lại liên minh với nhau rồi? Đây là đang ức hiếp Đại Thiên ta sao? Thực lực của 3 vương quốc, Cao Ly, hung đô và Phủ Tang không thể coi thường. Thật khó để ta giải quyết. Bệ hạ, đội quân của Tam Quốc đang tiến đến quyết liệt, rõ ràng là đã được lên kế hoạch từ lâu. Người nên tôn một vị tướng quyền lực và uy tín mới có thể trấn áp được liên quân Tam Quốc. Xem ra lựa chọn duy nhất chính là yêu cầu Bắc Lương Vương đích thân ra tay. Bệ hạ, ai cũng biết rõ danh tiếng lừng lẫy của Bắc Lương Vương. Chỉ có Bắc Lương Vương mới có thể chiến đấu chống lại quân đồng minh của Tam Quốc. Bắc Lương Vương của thực dũng cảm, nhưng đã già rồi, chiến đấu quanh năm mới ôm dậy. Người để Bắc Lương Vương ra chiến trường, muốn ông ấy chịu chết sao? Bắc Lương Vương bình phục rồi mà, ai biết được có phải hồi quang phản chiếu. Lỡ có chuyện xảy ra, thừa tướng gánh được không? Ngươi, Ninh Thần, ngươi có thể làm gì? Bệ hạ, ngài đã hỏi đúng người rồi. Ta thực sự có cách để đối phó với liên quân Tam Quốc. Ninh Thần, đừng có nói dối trước mặt bệ hạ. Ngươi có biết sức mạnh thực sự của Tam Quốc không? Kỵ binh của hung đồ rất dũng cảm và giỏi chiến đấu. Giáp sắt của Cao Ly nổi tiếng thiên hạ. Hải quân của Phủ Tang là mạnh mẽ vô song. Tam Quốc hợp lực, một chút bất cẩn, Đại Thiên sẽ bị tiêu diệt hoàn toàn. Đại Thiên ta là thiên triều đế thượng,
Sao phải sợ mấy bọn tép diêu đó? Hung nô chắc chắn rất dũng cảm, nhưng chẳng phải cũng mới bị đánh bại. Cao Ly có giáp sắt, Đại Thiên có ta. Về phần hải quân Phù Tang, không đáng nhắc đến. Ninh Thần, hải quân là ưu điểm của Đại Thiên, kể cả ngươi giải quyết được Hung nô và Cao Ly, nhưng khi hải quân Phù Tang xuất hiện, chúng ta vẫn gặp nguy hiểm. Để ổn định tai họa, tốt nhất là để Bắc Lương Vương tham chiến. Bệ hạ, ngài quên Bắc Lương Vương đã khỏi bệnh nặng rồi sao? Bệ hạ, thần sẵn sàng dẫn quân chống lại liên quân Tam Quốc. Điều đó không nên. Chúng ta không đủ khả năng đánh trả. Lỡ như trên đường đi Bắc Lương Vương gặp chuyện gì, Nguyên Soái xảy ra chuyện, đây là một đòn chí mạng đối với Đại Thiên chúng ta. Đúng, Bắc Lương Vương nên ở lại. Chúng ta nên cử một vị tướng có uy tín thay Bắc Lương Vương. Như vậy, Đại Thiên mới có cơ hội. Đồ chó già, kẻ thù xâm lược, các ngươi không nghĩ cách đối phó với kẻ thù. Thay vào đó, ngồi họp bàn lại, tìm cách cướp binh quyền của phụ vương ta. Đúng là bọn trộm. Ninh Thần, sao ngươi lại vu khống? Chúng ta hết lòng vì Đại Thiên, lo lắng ngày đêm, làm mọi việc đều nghĩ đến Giang Sơn. Không thể để ngươi vu oan ta như vậy. Ý thừa tướng như vậy, vậy chắc thừa tướng đã có người rồi. Bệ hạ, Sở Vương còn trẻ và có triển vọng, tích lũy được nhiều uy tín trong quân đội, là ứng cử viên hoàn hảo để thay thế Bắc Lương Vương trong cuộc viễn chinh. Sở Vương nắm vững binh pháp, còn có nhiều vũ khí uy lực. Nếu Sở Vương nắm giữ quân khu Bắc Lương, đó sẽ là một đòn đánh vào Tam Quốc. Sở Vương, người nghĩ sao? Tạ bệ hạ quan tâm, chỉ là thần đệ không có ý định tham gia triều chính, muốn sống bình lặng, xin cử người khác. Sở Vương, không nên nói vậy. Ngài là trọng thần của Đại Thiên. Đại Thiên ta hiện đang bị kẻ thù bao vây. Ngài không thể bỏ cuộc, chỉ nghĩ đến mình, mà bỏ qua quốc gia đại sự. Diệt liên quân Tam Quốc chỉ có thể là Sở Vương. Cũng xin Sở Vương đấu tranh vì dân chúng thiên hạ, đấu tranh vì dân chúng Đại Thiên. Đúng, không có Sở Vương thì nguy to. Sở Vương lại không muốn, nhưng đây là chuyện quốc sự. Đúng. Cảm ơn bệ hạ và tất cả các đại thần đã tôn trọng. Vì đất nước, vì lợi ích của xã hội, ta sẵn sàng chỉ huy quân đội thay mặt Bắc Lương Vương, chiến đấu đến chết với liên quân Tam Quốc. Hay lắm, Sở Vương, cuối cùng ngươi đã bộc lộ dã tâm. Ninh Thần, ngươi cho rằng ngươi là ai, sao dám chỉ trích Sở Vương? Ngươi đừng nên kiêu ngạo chỉ vì ngươi đã thắng một trận chiến. Uy tín của Sở Vương không thể so sánh được. Sao ngươi có thể nói đó là tham vọng? Ngươi chỉ muốn tước đi binh quyền của cha ta chỉ bằng một vài lời nói. Đây chẳng phải là bộc lộ dã tâm sao? Ngươi biết gì? Đây là xét trên tình hình chung. Thịt chó phải có lá mơ, giống như quần Bắc Lương cần có chỉ huy. Này, ngươi đang nhắm vào ta như vậy, có ý định gây rắc rối cho Đại Thiên à? Nếu đã như vậy, thế thì ta sẽ tự ra tay. Vì trong triều vẫn còn người không tin tưởng ta nên không sao đâu. Vậy thì ta sẵn sàng trao cơ hội này cho Ngũ An Hầu. Ninh Thần, xin ngươi đừng gây rối. Mặc dù ngươi may mắn thắng Hung Đô, nhưng hải quân Phù Tang đã vượt xa chúng ta. Trong số văn võ bá quan, chỉ có Sở Vương từng giữ chức tổng tư lệnh hải quân. Ngươi lấy gì mà so? Chỉ có hải quân Phù Tang mới khiến người sợ hãi như vậy. Vì ta có thể đồng ý, tất nhiên ta có cách đẩy lui. Ninh Thần, ngươi thực sự có cách đối phó với hải quân Phù Tang? Tất nhiên rồi. Bệ hạ, xin đừng nghe tiểu tử này nói bậy. Ninh Thần chưa bao giờ liên lạc với hải quân, làm sao hắn có thể đối phó với hải quân Phù Tang hùng mạnh? Các người không tin chứ gì? Ta có thể đánh bại đội quân 30 vạn của Hung Nô chỉ với 5.000 binh sĩ. Lúc đó người cũng đâu tin. Phù Tang, một đất nước nhỏ thì có là gì? Chỉ một búng là xong, chỉ biết chém gió. Giờ Tam Quốc hợp lực tấn công, ngươi vẫn còn dám nói nhảm. Ai sẽ tin lời ngươi? Chấm tin. Bệ hạ, không cần nói nhiều, chuyên chỉ lệnh cho Bắc Lương Vương dẫn quân Bắc Lương nhanh chóng đàn áp Cao Ly, Hung Nô. Ninh Thần chịu trách nhiệm huấn luyện hải quân, chuẩn bị chiến đấu với Phù Tang. Thần tuân chỉ. Về phần Sở Vương, vì ngươi muốn sống nhàn rỗi, vậy thì chấm theo ý ngươi. Thần đệ tuân chỉ. Bệ hạ, ta tới đây. Ai cho ngươi vào? Bệ hạ yêu cầu ta vào mà. Không ngờ nữ đế lại có thân hình đẹp như vậy. Quả nhiên đúng như câu nói, phụ nữ không mặc gì là đẹp nhất. Không thấy ta mặc đồ sao? Nhanh ra ngoài. Bệ hạ, tình hình rất khẩn cấp. Ra ngoài gì nữa, nói luôn ở đây, ta hứa sẽ coi như không thấy gì. Tình hình hôm nay người cũng thấy. Trước đây để Sở Vương không dính đến triều chính, hắn luôn tìm cớ trốn tránh. Nhưng hôm nay mọi chuyện diễn ra tốt đẹp đến không ngờ, khác hẳn thường lệ. Ý bệ hạ là người cho rằng Sở Vương có động cơ thầm kín. Ta hy vọng không phải vậy. Cử hắn đi đến chư hầu, hy vọng hắn có thể sống sót. Có vẻ như nữ đế vẫn nhớ tình cảm gia đình. Tiếc là sinh ra trong hoàng tộc. Hy vọng diễn ra như bệ hạ mong muốn. Thôi, hãy thay đổi chủ đề. Hôm nay ta gọi người đến đây, ta chỉ muốn hỏi liệu ngươi có thực sự có cách đối phó với hải quân Phù Tang hay không. Bệ hạ,
Không giấu gì bệ hạ, ta có một thứ gọi là lãnh chúa trên biển, một phù tang nhỏ nhé. Không đáng nhắc tới. Người nói thật chứ? Ta đã nói dối người khi nào? Được thôi, chỉ cần có thể giúp Đại Thiên chống lại sự tấn công của Tam Quốc, ta sẽ hỗ trợ người đầy đủ. Bệ hạ, ta vẫn cần một người vợ. Sao người tham lam vậy? Người vẫn chưa hài lòng sao? Đừng nhắc đến, cô ta trước đây còn muốn hủy hôn với ta. Dù đã làm rõ, nhưng cô ấy không làm việc lớn được. Bệ hạ, ta nghĩ người rất bình tĩnh, hào phóng, rất thích hợp để làm vợ. Người không sợ ta sẽ giết người sao? Bệ hạ, người đỡ sao? Được rồi, chỉ cần có thể chống lại Tam Quốc, ta cưới người cũng không vấn đề. Bệ hạ, có lời nói này, ta yên tâm rồi. Bệ hạ, gần đây ta cần chuẩn bị một số vũ khí và vật tư, nhưng ta đang thiếu tiền. Xin bệ hạ ủng hộ. Ngươi lại muốn tiền? Trước đây không phải ta đã đưa cho ngươi sao? Ninh Thần, ngươi cũng biết hiện tại quốc khố đang eo hẹp. Ngươi cũng nên san sẻ với ta. Có lý. Vậy có món đồ cổ hay bức tranh nào đó? Nếu là đồ cổ, thư pháp, có khá nhiều trong cung. Nhưng ngươi lấy nó làm gì? Lúc đó ngươi sẽ biết. Bệ hạ có chuyện rồi. Sở Vương đã phản quốc. Gì? Có chuyện gì? Sở Vương trên đường về Thái Ấp đã đầu hàng giặc, cấu kết với hung nô, đích thân dẫn quân tấn công Đại Thiên. Hắn mang danh hoàng tử của tiên đế, lại đầu hàng kẻ địch phản quốc. Lẽ ra ta nên giết hắn sớm hơn. Bệ hạ ưu tiên hàng đầu là ngăn chặn Sở Vương. Ta sẽ đi ngay bây giờ, giết kẻ phản bội vô liêm sỉ đó. Thanh Loan, mang áo giáp đến, chấm đích thân thân trinh. Bệ hạ, đây là quân đội Liên minh Tam Quốc. Bây giờ chúng đang đối đầu với quân ta. Sở Vương đang pha trà uống rượu với 3 vị thủ lĩnh trong quân doanh. Đây là Sở Vương mà các người hết lòng khuyên dùng. Hắn đúng là đệ đệ tốt của chấm. Bệ hạ bình tĩnh, thần đâu biết Sở Vương sẽ đầu hàng giặc và phản quốc. Đều là do thần nhìn nhầm người. Đúng, bệ hạ cũng vậy. Thần đâu biết Sở Vương mưu phản nên cũng bị lừa. Kẻ thù phía trước, ta tính sổ với các người sau. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký. Sứ giả Phù Tang Tam Ca Ba con sói bái biến nữ đế bệ hạ. Sứ giả Phù Tang, ngươi đến làm gì? Đương nhiên là đến thương lượng điều kiện. Chỉ cần các ngươi đồng ý với điều kiện của Tam Quốc, chúng ta tự nhiên sẽ giúp quân. Nói, điều kiện của chúng ta rất đơn giản. Đó là nữ đế thoái vị, ủng hộ Sở Vương lên ngôi. Tam Ca Ba con sói, có biết người đang nói gì không? Tất nhiên là ta biết. Nữ đế lên ngôi với tư cách là nữ nhân, đây là sai lầm, gây rắc rối đến cho triều cương. Nếu nữ đế thoái vị ngai vàng, ủng hộ Sở Vương của chúng ta lên ngôi, thế thì ba nước ta sẽ rút lui ngay. Nếu trẫm không đồng ý, thế thì ba nước ta sẽ gửi quân ngay, thẳng tiến đánh vào hoàng thành Đại Thiên. Người đang đe dọa trẫm? Không dám, chỉ là một lời nhắc nhở. Tên cẩu này dám đe dọa bệ hạ trên lãnh thổ của chúng ta. Ta nghĩ người chán sống rồi. Ngươi là gì? Ngươi dám đánh ta? Ngươi không sợ gây ra chiến tranh à? Muốn đánh thì đánh thôi. Thực sự nghĩ Đại Thiên sợ ngươi sao? Ta cảnh báo ngươi, đừng coi thường người khác. Nữ nhân thì sao? Ai bảo nữ nhân thua nam nhân? Kể từ khi bệ hạ lên ngôi, Đại Thiên bùng nổ, người dân sống và làm việc trong hòa bình và hạnh phúc. Từ miệng ngươi lại nói thành sai lầm gây rối cho triều cương, và để kẻ phản bội đó lên ngôi. Có vẻ như ngươi chỉ đang mơ tưởng. Sứ giả, ta cảnh cáo ngươi, nếu ngươi dám nói năng thô lỗ với bệ hạ lần nữa, cẩn thận, ta chém người té cờ. Đây là thái độ của Đại Thiên sao? Tốt. Vậy thì đợi Đại Thiên diệt quốc đi. Dù Đại Thiên ta không gây rắc rối, cũng không sợ rắc rối. Dù Liên minh Tam Quốc rất mạnh, nhưng Đại Thiên ta không phải kẻ ăn chay. Về tương lai của Sở Vương, chấm sẽ tự tay trừng phạt kẻ phản quốc. Nữ đế bệ hạ, sợ là cô đang mơ mộng. Nói cho cô biết, Sở Vương ở trong doanh trại quân ta, cách xa hàng ngàn dặm. Ngoài ra còn được canh gác nghiêm ngặt. Cô không thể giết được đâu. Ấy, bệ hạ bình tĩnh. Chỉ là Sở Vương nhỏ bé, ta sẽ giúp người diệt hắn. Con trai, Sở Vương ở xa ngàn dặm, con làm thế nào? Ninh Thần, người bớt chém gió lại. Hai quân giao tranh, liều của chỉ huy đều nằm ở phần sâu nhất của doanh trại. Người nghĩ mình làm được gì Sở Vương? Sở Vương chạy ra ngoài cho người sao? Ninh Thần, người ngay cả chiến trường cơ bản nhất bố trí cũng không hiểu sao? Ta khuyên ngươi nên im lặng. Đưa lên đây. Ninh Thần, thật sự có thể giết chết Sở Vương từ xa ngàn dặm chỉ bằng thứ này.
Bệ hạ, cái này rất giống với cái ở bãi săn, nhưng nó cũng hơi khác một chút. Thứ này được gọi là Bazit, có thể truy sát cách xa ngàn dặm, lấy đầu tướng địch như lấy đồ trong túi, dễ như trở bàn tay. Và cái này là cái gì? Thứ này được gọi là kính thiên văn, có thể nhìn thấy mọi thứ cách xa hàng ngàn dặm. Bệ hạ, hãy cầm lấy cái này xem ta xử tên Sở Vương đó. Được, chỉ cần có thể giết được Sở Vương, người sẽ có thưởng. Đại Thiên thực sự biết chém gió. Chỉ một cục sắt đòi giết người từ ngàn dặm, đúng là thích mơ tưởng. Đó chỉ là sự tự lừa dối. Mở mắt chó của ngươi và nhìn kỹ. Giang Minh Nguyệt, con đàn bà thối đó, ngai vàng này phải là của ta. Nếu không có Bắc Lương Vương năm đó, thì cũng không có nữ đế cô ngày này. Sở Vương không cần lo lắng, bây giờ có Hung Nô, Cao Ly và Phủ Ta Nam Quốc liên thủ, giúp Sở Vương đoạt ngôi quá dễ dàng. Đến lúc đó, vị nữ đế Giang Minh Nguyệt đó, ta sẽ thay người hành hạ cho sướng. Được rồi, cảm ơn ba vị hoàng tử vì sự giúp đỡ hào phóng này. Bổn vương sẽ ghi nhớ. Ta đã hứa với người trước đó, sau khi lên ngôi, ta sẽ nhường lãnh thổ và thành trì như đã hứa. Sở Vương khách sáo rồi, chúng ta sớm đã không hài lòng với nữ đế đó. Minh Nguyệt đó, chỉ nên nằm dưới háng đàn ông hầu hạ thôi. Đúng là vậy, nhưng muốn tấn công vào đó không phải dễ. Bắc Lương Vương và thuộc hạ ông ta dũng mãnh thiện chiến, không dễ để đối phó với chúng. Hoàng tử Yamamoto lo lắng quá mức rồi. Bản vương đang ở đây. Bắc Lương chỉ là cái đầu heo làm vật tế thôi, không cần để tâm. Bởi vì chỉ có bản vương mới là người chính thống duy nhất của hoàng gia này. Chuyện gì vậy? Sở Vương sao lại chết? Nhất định là do Đại Thiên làm. Chẳng lẽ quân đội của chúng ta có sát thủ Đại Thiên ẩn nấp? Không thể, xung quanh có nhiều lớp quân canh gác nghiêm ngặt, không kẻ nào có thể trà trộn vào doanh trại. Nhưng Đại Thiên đã làm thế nào? Nếu thật sự lấy được đầu Sở Vương từ xa ngàn dặm, đầu chúng ta cũng có thể. Tốt, bệ hạ, có chuyện gì thế? Sở Vương chết rồi. Không thể nào. Sở Vương ở xa vạn dặm, sao có thể để cá người giết được? Các người không lừa ta đó chứ? Nhìn xem, quân đội của Liên quân Tam Quốc đang hoảng loạn. Sở Vương thực sự đã chết sao? Thế thì quá đáng sợ. Bệ hạ, Sở Vương phản loạn đã rõ, quân phản loạn như rắn mất đầu. Giờ là thời điểm tốt để tấn công. Bệ hạ, lão thần xin lệnh xuất chiến. Chuẩn. Sở Vương chết thì sao? Kỵ binh của Hung Nô, giáp sắt của Cao Ly, đó đều là đội quân nổi danh thiên hạ. Các người không có cơ hội chiến thắng. Bệ hạ, có chuyện. Lực lượng đồng minh Tam Quốc đã phản ứng, Bắc Lương Vương và quân Bắc Lương đã bị kiềm chế. Binh lính hai bên đang trong thế bế tắc. Bệ hạ, nếu Sở Vương chết rồi thì cũng không cần phải đánh nhau nữa. Thần đề nghị chúng ta đàm phán hòa bình với ba nước. Đúng vậy, không thể coi thường sức mạnh của Liên minh Tam Quốc. Nếu cứ đánh tiếp thế này thì hoàn toàn không có cơ hội thắng. Ninh Thần, người nghĩ thế nào? Bệ hạ, bây giờ chiến tranh đã bắt đầu, không thể quay đầu. Vì đã đánh, phải đánh cho chúng tan tác. Phải cho chúng biết rằng Đại Thiên ta không phải kẻ dễ bị bắt nạt. Ninh Thần, không thấy Bắc Lương Vương đã bị khống chế sao? Chiến tranh không bao giờ là chuyện ai dũng cảm hơn, mà là sức mạnh quốc gia. Cứ đánh thế này, Tam Quốc liên thủ sẽ hạ gục ta đó. Không phải chỉ là ba nước nhỏ sao? Một trọi ba cũng không vấn đề. Ninh Thần, người có cách. Ra đi. Chỉ giỏi bốc phét. Trừ phi Bắc Lương Vương bây giờ có thể tiến quân, một trận đánh bại Liên quân Tam Quốc. Nếu không, quân ta sẽ bị đánh bại nếu kéo dài. Đó là cái gì? Nhìn kia, Bắc Lương Vương đã đột phá. Lực lượng đồng minh Tam Quốc sắp bị đánh bại. Quân ta đại thắng rồi. Cái gì? Là thật sao? Không thể nào. Cái quái gì đây? Ninh Thần, quả nhiên chấm nhìn chúng ngươi. Cảm ơn ngươi đã tạo ra những vũ khí tuyệt vời này. Binh quyền của Đại Thiên chúng ta đạt đến tầm cao cực kỳ đáng sợ. Tương lai Đại Thiên ta sẽ thống trị vùng đất này. Đừng vui mừng quá sớm.
Những gì người đã đánh bại chỉ là quân đội của Cao Ly và Hung Nô. Hải quân Phù Tang của chúng ta từ lâu đã đi dọc biển Hoa Đông. Hải quân Phù Tang là người giỏi nhất thiên hạ. Các người có thể xuống biển được sao? Có tự mình ra vẻ cao sang. Mấy thứ vô dụng của các ngươi với ta chỉ là rác rưởi. Chẳng lẽ Đại Thiên các ngươi còn có hải quân mạnh hơn sao? Ta không tin, điều này là không thể. Không tin thì sao? Ý ngươi là gì? Ngươi đã đưa ra những nhận xét kiêu ngạo như vậy trên lãnh thổ chúng ta và làm bẽ mặt bệ hạ. Ngươi nghĩ ta có lý do gì để ngươi sống sót thoát ra ngoài? Ngươi muốn giết ta, ngươi không thể. Không biết hai nước giao tranh, không giết sứ giả sao? Đại Thiên các ngươi muốn là kẻ thù của cả thiên hạ sao? Ta vì bệ hạ đắc tội với cả thiên hạ thì có sao? Người đâu? Lôi tên sứ giả này, chào. Ninh Thần, ngươi sẽ chết không tốt đẹp. Có làm ba ta cũng không tha. Ninh Thần tự đưa ra quyết định giết sứ giả. Đây là phá vỡ quy tắc, giờ đã không còn đường lui. Xem ngươi sẽ đối phó với hải quân Phù Tang thế nào. Ninh Thần, giờ là lúc nào rồi? Đừng giấu giếm nữa. Ngươi dự định đối phó với Phù Tang thế nào? Bệ hạ đừng lo. Bệ hạ, hãy nhìn xem. Đó là chiến hạm của chúng ta. Ninh Thần, đây là chiến hạm ngươi đã tốn rất nhiều tiền để chế tạo. Đúng, đây là chúa tể của biển cả. Cái loại hải quân Phù Tang trước mặt đó như con kiến với con voi. Ninh Thần, tàu chiến của ngươi có thể đối phó chứ? Nghe nói chúng có 30 vạn hải quân. Chỉ sợ họ không tới, nếu họ đến, tất cả sẽ bị xóa sổ. Còn khoe khoang ở đây à? Hải quân Phù Tang sẽ sớm đến. Ngươi sẽ sợ hãi đến mức tẻ ra phân. Tới rồi. Biển này êm đềm, không có dấu hiệu nào của kẻ thù cả. Đó là hải quân Phù Tang, chiếm hạm của ta mạnh quá. Ở đâu? Dùng nó sẽ thấy. Đúng là hải quân Phù Tang, ta có thể nhìn rất rõ. Cha cho con nhìn với. Đó thực sự là chiến hạm hải quân Phù Tang. Không có cơ hội nào cả. Bệ hạ, chiến hạm cách biển Hoa Đông không đến 100 dặm. Sẽ đến sớm, chúng ta phải chuẩn bị. Bệ hạ, chúng ta hãy rút lui ngay lập tức. Chúng ta có thể chống cự nếu vào đất liền. Đánh nhau trên biển, chúng ta không có cơ hội chiến thắng. Có phải ngươi đang muốn hải quân Phù Tang tiến vào biển Hoa Đông? Đừng lo, chúng không thể đến gần. Nói phét ai chả nói được. Bệ hạ, xin hãy bắt giữ Ninh Thần ngay lập tức. Đợi hải quân Phù Tang đến, giao Ninh Thần để xin lỗi họ, lão gia hỏa này. Nếu sợ thì hãy ra khỏi đây. Có tin ta ném người xuống biển không? Ta là thừa tướng đương triều. Sao ngươi dám sỉ nhục ta như vậy? Thừa tướng, kẻ thù trước mắt, ngươi sợ có thể đi. Bệ hạ, những gì lão thần làm đều nghĩ cho Đại Thiên. Đối đầu với hải quân Phù Tang, chúng ta không có cơ hội chiến thắng. Giao Ninh Thần cho Phù Tang, đây là cơ hội duy nhất để chúng ta và Phù Tang hòa giải. Ta thấy người quỳ lâu, xương cốt mềm nhũn rồi. Đi cầu hòa. Ngươi đi làm nô lệ cho đám Phù Tang đó đi. Tất cả điều này là vì lợi ích của Đại Thiên. Chiến hạm của ngươi, ta không nghĩ nó có thể di chuyển trên biển được. Vẫn đang cố gắng chống lại hải quân Phù Tang. Ngươi là tên ngốc đang mơ sao? Và ngươi cứ nói rằng chiến hạm này không thể tiếp cận được. Nhưng bây giờ nó đang hướng về phía chúng ta. Giờ hãy tát vào mặt mình đi. Chiến hạm của Phù Tang sắp đến rồi. Khi nào ngươi dự định hành động? Sợ cái gì? Ta có thể tiêu diệt những tàu chiến đó chỉ bằng một bàn tay bọc thép. Cứ yên tâm, ngươi có động cơ thầm kín. Bệ hạ, chúng ta hãy rút lui ngay. Để lâu sẽ không kịp mất. Rút lui mà không đánh sao? Điều đó tốt hơn là thất bại hoàn toàn. Bệ hạ, sự sống còn của đất nước đều dựa vào một câu của người. Ninh Thần, hãy tấn công đi. Không thể cầm cự lâu hơn nữa. Được. Bắt đầu hôm nay, Đại Thiên ta sẽ thống trị biển, đất liền và không trung. Khai hỏa. Chiếc mũ của Bắc Lương Vương to thật đấy. Không biết an toàn được bao lâu. Giang Minh Nguyệt cũng vậy. Thực sự tàn nhẫn. Hơn 3.000 người lục gia bị thanh trừng. Nghĩ mà sợ. Ai đó, nửa đêm rồi đó. Mở cửa nhanh lên. Thanh, muộn thế này tới làm gì? Điện hạ, gần đây ngài có mệt không? Từ nay ngài sẽ là Bắc Lương Vương. Ta sẽ phục vụ ngài từ bây giờ. Hầu hạ tốt vào. Nào, vào đi. Thanh, cô là muốn. Cô qua đó trốn đi.
Nhanh lên. Sao cô cũng đến? Đến giờ này làm gì? Thế tử điện hạ, thực ra lẽ ra chúng ta nên kết hôn từ lâu rồi. Làm cái lễ buông màn giao lưu cũng hợp tình hợp lý mà. Buông màn giao lưu. Thật ra ta có chuyện muốn bàn với cô. Ai lại phá chuyện tốt của ta? Là ta. Người cũng đến à? Sao thế? Muộn thế này. Ta phá chuyện tốt của ngươi sao? À, không có. Ta vừa đảm nhận nhiệm vụ quan trọng, đang suy nghĩ về chiến lược để tự bảo vệ trước kẻ thù. Đại thiên ta có ngươi. Đúng là phước lành. Ngươi có hài lòng với phần thưởng ta ban cho người không? Hài lòng, rất hài lòng. Chỉ là bệ hạ, người hình như vẫn còn quên phần thưởng đã hứa với ta. Chấm, sao có thể quên được? Thú vị quá. Hoàng tỷ, sao tỷ lại muốn ăn một mình? Vĩnh Ninh, sao muội lại ở đây? Ta có thể tham gia cùng với mọi người được không? Tướng công, điện hạ. Không quan trọng, đến trước dùng trước. Ta đến đây. Ai đang làm phiền giấc mơ của ta? Ngươi ngủ như thế này khi đang làm việc sao?